hôm nay ạ? 여러분 지난 시간에 1차 선교 다녀오셨죠? Trong giờ học trước mọi người vừa mới đi truyền giáo lần thứ nhất với ông Phaolô về đúng không ạ? 재밌으셨나요? Vui không, đi vui không? 네. 자 이제 1차 선교 갔다 와갖고 예루살렘 총회까지 여러분이 했을 겁니다. Trong bài trước mình đã học là họ đi truyền giáo về xong rồi xuống Jerusalem dự cái hội nghị rồi. 네. 자 성경으로는 사도행전 15장이었어요. Thì đến cái chỗ giáo hội nghị là đoạn 15 ha, câu bộ đoạn 15. 네, 자 사도행전 15장을 확인해 봅시다. Mình cùng mở ra câu bộ đoạn 15. 자 사도행전 15장 30절부터 한번 볼까요? Mình cùng xem từ câu 30 được không ạ? Đoạn 15 từ câu 30. 네, 30절에 보면은 유다와 실라가 이제 바울과 바나바와 함께 다시 스리 안디옥으로 가는 장면입니다. Đây là cái phân đoạn mà Phaolô với Barnabas cùng nhau từ Jerusalem quay trở về Antioch. 그래서 거기 편지를 전해줬다라는 것은 예루살렘 총회의 공문서를 전달했다는 뜻이에요. Và ở đây có ghi là họ trao thơ cho ở đây có nghĩa là họ đưa cái giấy kết quả của cái hội nghị á cho anh em đọc ha, đưa cho ông bé. 그래서 그 공문서를 받아들고 32절에 사람들이 매우 좋아하죠. Và câu 31 khi mà đọc thư đó thì tất cả mọi người đều rất là mừng rỡ. 자, 그리고 사람들이 한동안 있다가 예루살렘으로 돌아갑니다. 33절. Sau đó câu 33 thì những cái người mà cùng đi từ Jerusalem về Antioch bây giờ những người đó quay trở về Jerusalem. 34절에 보니까 바울과 바나바는 계속 거기에서 이제 사역을 해요. Câu 34 thì Phaolô và Barnabas vẫn ở lại thành Antioch. 자, 그 다음에 36절로 가봅시다. Sau đó mình qua câu 36. 며칠 후에 바울이 바나바한테 2차 선교 가자고 제안한 거죠. Đó là một thời gian sau thì Phaolô mới đề nghị với Barnabas là bây giờ mình cùng lên đường đi truyền giáo tiếp đi. 바나바가 오케이 갑시다. 그러면서 마가 요한을 데리고 가자 그러죠. 37절. Câu 37 Phaolô với Barnabas mới nói là ok đi thì đi, mình dẫn theo Giăng Mác cũng được trước hen. 네, 여러분 웃는 거 보니까 이미 내용 알고 계신 거죠. Tôi thấy nụ cười của mọi người là tôi biết mọi người ghiền cái phần này lắm. 이 사건 때문에 바울과 바나바가 완전히 성경에서 보니까 심히 싸웠다. Ở đây tôi nhắc như lại là vì cái sự kiện này mà hai người để ta cãi lại với nhau dữ dội. 그러고 싸워가지고 둘이 갈라져 버려서 아예 성경 같이 안 가. Cãi tới mức mà hai ông gọi là ok chia tay luôn, đường em cứ đi luôn, là hai ông là không thèm đi với nhau nữa luôn. 제가 1교시에 강의한 주인숙 권사님하고 저 같이 지금 여러분한테 온 거잖아요. 와가지고 대판 싸우고 서로 갈라져서 한국에 따라가고 똑같아. Mọi người tưởng tượng là tôi với cái cô hồi nãy lại mọi người hai người cùng nhau qua Việt Nam chạy chương trình đúng không? Qua đây mình cãi lộn, cự lộn dặn hai bà đi hai nơi về lúc mà nhau kiểu vậy. Ngoài ra đi về. 아니 근데 어떻게 마가요한 때문에 이렇게 싸워서 갈라질 수가 있었을까 저는 사실 궁금했어요. Thì khi mà tôi đọc trên hai cái chỗ này tôi rất là thắc mắc, tôi tò mò muốn biết là bị cái gì mà cãi dữ vậy, cãi tới mức mà bỏ công việc Chúa luôn, không đi luôn. 근데 마가요한 사건 이전에 또 한 번 마음 상한 일이 있었던 거예요. Nhưng mà tìm hiểu ra mới biết là trước cái sự kiện của Giăng Mác này còn có một sự kiện nữa đã xảy ra mà nó giống như là ngòi nổ cho cái chuyện này. 그거는 사도행전에 나와 있지 않아요. Mà cái câu chuyện đó không có xuất hiện trong công vụ. 그건 어디냐? 갈라디아서에 있어. Câu chuyện đó mình phải đọc Gia-la-ti. 누가는 이게 지금 사도행전을 누가가 썼잖아요. Mà mọi người nhớ là tác giả của công vụ là Luca. 네. 근데 누가는 지금 마가요한 때문에 싸운 것만 얘기했지만 바울은 갈라디아에서 자기가 베드로 바나바랑 안 좋았던 얘기를 거기서 드러내신 거예요. Dạ, nhưng mà sau này Phaolô khi mà ông viết cái thư Gia-la-ti á, ông trong đó ông mới bật mí là ông với ông Phi-e-rơ với ông Barnabas là có cái dấu vết rồi, có cái vết với trước đó rồi, chứ không phải tự nhiên vì vấn đề Giăng Mác mà chia tay kiểu này. 그래서 이제 여러분 성경을 한번 보시면요. 사도행전 15장 35절하고 36절 사이에 갈라디아 사건이 들어가야 돼요. Thì bây giờ mọi người nhìn nè, mọi người nhìn vô quyển kinh thánh của mình ha, câu vụ đoạn 15, câu 35 và câu 36. Mọi người đánh dấu vô giữa hai cái câu này đó là Galati.
thì có một cái sự kiện xảy ra ở giữa hai cái câu này ha. 네, 그래서 35절과 36절 사이에 이렇게 삽입 표시를 해 놓으세요. Và mọi người đầu cái dấu như thế này ha, mọi người ghi là Galati là 1 câu 11 câu 14. 거기에다가 갈라디아서 1장 11절에서 14절의 내용을 여기다 집어넣어 보시면 돼요. Tại vì đầu câu 36 mọi người thấy là sau rất lâu đúng không? Thì cái khoảng thời gian rất lâu đó nó có một cái sự kiện xảy ra, đó là trong Galati là 1 câu 11 câu 14. 요 11절에서 14절까지가 바울이랑 베드로랑 바나바 아니면 베드로랑 대판 싸운 사건이 써 있어요. Nếu mà nói chính xác thì cái sự kiện trong Galati là 1 câu 11 đến câu 14 này á, không phải là Phaolô cự với lại Barnabas mà là Phaolô cự với Phi-e-rơ. 사도 바울 참 싸움 잘하시는 분이거든요. Dạ. Ông Phaolô này là cái ông hơi có máu cự cự dữ à. 자, 무슨 일이었냐? 예루살렘 총회가 끝났습니다. Rồi, cái câu chuyện như sau cái giáo hội ở Jerusalem. 우리가 본 것처럼 이제 뭐 유다와 슐라도 다그 총회 이후 공문서가 전달됐죠. 스리안교에. Thì Phaolô với Barnabas đi về để và có hai người nữa cùng đi để đem theo cái kết quả cuộc họp về cho hội thánh Antioch đúng không? Nãy mình nói rồi. 그런 이후에 2차 선교여행을 가기 전에 그 사이에 베드로가 수리아 안디옥을 왔었던 거예요. Sau đó thì theo như người ta dự đoán là có thể là trước khi mà Phaolô với Barnabas lên đường trong cái chuyến đi thứ hai đó, thì dường như là Phi-e-rơ từ Jerusalem đã đến thăm hội thánh Antioch. 네. 자, 갈라디아서를 보면 그 시점이 그렇게 나와 있는 거예요. Thì ở trong Galati, Phaolô ông nói đến cái thời điểm này. 그런데 베드로가 수리아 안디옥 교인들하고 밥을 먹다가 도망쳤어요. Mà cái hội thánh Antioch là hội thánh nhân ngoại đó, tức là có người Do Thái mà có kẻ nhân ngoại nữa. Ông Phi-e-rơ ông đến đó thì hội thánh mới làm gà làm heo rồi cho ông ăn. Thì ông ngồi ăn với tín đồ bình thường, cái tự nhiên ông đứng dậy bỏ đi. 제가 여러분이랑 강의 끝나고 밥 먹다가 도망간 거랑 똑같은 상황인 Nó giống như 거예요. là tôi đến đây dạy quý vị, cái rồi quý vị hôm nay ăn chung với giáo sư đi, cái đang ngồi ăn tự nhiên tôi đứng dậy tôi bỏ đi mất tiền. 여러분 기분 어떠실 것 같아요? Thì mọi người sẽ thấy làm sao? 많이 속상하시죠? Đau lòng, buồn, tủi thân. 그거 보고 바울이 화가 나서 베드로한테 난리를 친 거예요. Thì ông Phaolô ông biết chuyện ta nói, ông nổi cơn tâm hành, ông đứng ông chỉ thẳng mặt về rồi. 아니 선생이라면서 선생이 말이야 이방인들한테 유대인처럼 살라 그러면서 자기는 이방인처럼 해 당신 인생 똑바로 살아 막 이러면서 화를 내자. Ông nói là ông là xử đồ, ông là lãnh đạo mà ông làm cái kiểu như vậy, ông làm tổn thương bất phạm anh em như vậy, ông có được không? 그래서 베드로한테 그렇게 화를 냈는데 사실은 바나바한테 기분이 나빴어요. Nhưng mà cái chuyện này tôi nói ghi lại là không chỉ Phi-e-rơ làm như vậy, mà khi mà Phi-e-rơ làm như vậy cái Barnabas cũng làm y vậy luôn. Thành ra là ông Phaolô ông cự luôn Barnabas. 베드로가 도망갈 때 바나바도 따라서 같이 도망가요. Tại vì khi mà ông Phi-e-rơ ông thấy mấy người Do Thái ở Jerusalem tới thì ông sợ quá, em cái lời lỡ người ta nói mình ngồi ăn với dân ngoại sao trong đứng dậy bỏ đi, thì ông Barnabas nhột nhột mới đi theo luôn. 그러니까 바울이 봤을 때는 바나바도 싸우고 싶을 동안 못 참은 거예요. Dạ. Cho nên là mà ông Barnabas thì ông hiền khô ông là người của sự an ủi mà ông hiền queo cho nên là ông Phaolô đâu có cự ông gì đó cũng bực ổng á, nhưng mà ông cự với ông Phi-e-rơ. 바나바한테 되게 배신감을 느꼈을 거예요. Tại vì đối với Phaolô lúc đó Phi-e-rơ đã có một cái hành động rất là giả hình, rất là đạo đức giả, rất là bề ngoài. 아니 자기를 다소에 있는 스카우트 했지 1차 선교도 같이 갔다 예루살렘 총회도 했지 다 했잖아요. Và đối với Barnabas thì Phaolô cảm thấy như bị phản bội, tại vì Barnabas là cái người mà khi mà ông ở Tạc Sơ là đến Tạc Sơ mời ông về cùng nhau lãnh đạo hội thánh Antioch, cùng nhau thực hiện chương trình giáo dục thứ nhất, nói chung anh em rất là gắn bó với nhau. 그래서 베드로를 따라가 말이 돼 이런 위선자 같은 년. Nhưng mà lại làm một cái hành động đó trước theo Phi-e-rơ là một hành động rất là giả hình. 그래서 바나바한테 마음이 상해 있는 때 마가요한을 데리고 가자는 거죠. Thì trong cái bối cảnh như vậy thì cái chuyện mà Barnabas muốn đi cái chuyến thứ hai mà dẫn theo Giăng Mác đi giống như giọt nước tràn ly. 바울이 폭발한 거예요. 그래서 Ông Phaolô ông bùng lên một bùng nổ. 그런 상황을 알고 사도행전 15장 이 36절 39절을 보셔야지 그냥 보시면
바울이 좀 이상해요. Dạ, mọi người phải hiểu cái bối cảnh này trong Galati nữa, thì mọi người đặt cái chỗ này mọi người mới hiểu là tại sao ông Phaolô ông lại giận dữ như vậy. Chứ còn không mình sẽ nghĩ như là ông Phaolô này nóng tính ghê á, kỳ ghê á, chỉ vì cái chuyện đó thôi mà làm gì mà cãi nhau tới mức chia tay nhau luôn dữ vậy. 자, 여러분 요걸 생각하시고 이제 성경을 읽으시면 되고요. 그래서 40절로 가봅시다. Rồi bây giờ mình qua câu 40. 40절 보니까 2차를 시작해요. 40절이 2차 시작하는 구절이에요. Dạ, câu 40 là cái câu mà bắt đầu chuyến truyền giáo lần thứ hai. 수리아 안디옥을 떠났다 그러면 시작이고요. 수리아 안디옥에 도착했다 그러면 한 선교의 텀이 끝난 거예요. Dạ, cứ mỗi lần mà nãy mình nói rồi ha, ổng từ Antioch Syria mà ổng đi á là bắt đầu, mà ổng về tới Antioch Syria là coi như là kết thúc. 41절 보시면 시리아와 길리기아를 거쳐서 교회를 격려했다 이렇게 나와요. Câu 41 là người trải qua xứ Syria và xứ Cilicia làm cho các hội thánh được vững bền. 자 그럼 여러분 시리아는 뭐 수리 안디옥 교회라고 칩시다. Rồi bây giờ mình ví dụ như là mình ở hội thánh Antioch Syria. 예, 그런데 길리기아를 거쳤대요. Dạ, nhưng mà ở đây mình thấy là ổng đi qua xứ Syria và đi qua xứ Cilicia. 길리기아는 바울의 고향인 다소예요. 다소가 길리기아예요. 다소가 길리기아. Dạ, mà bản đồ hồi nãy mình học Cilicia là nơi có cái gì ta? 예, 여기 Có quê hương của Phaolô là thành Tạc Sơ. 다소인데 이 다소에 교회가 있다는 뜻입니다. 41절이. Nếu như mà mình đọc câu 41 thì mình thấy là dường như ở tại Tạc Sơ này cũng có hội thánh. 그럼 언제 다소에 교회가 생겼을까 생각을 해봅시다. Vậy mình cùng thử suy nghĩ coi là hội thánh ở thành Tạc Sơ này là thành lẩu nè. 바울이 10년 동안 여기 있었잖아요. Mọi người cứ nhớ là trước khi mà Barnabas mời Phaolô về hầu việc Chúa chung ở Antioch thì Phaolô đã ở tại Tạc Sơ trong 10 năm. 그러면서 이미 여기에 교회를 다 개척해놨구나 생각하셔야 돼요. Cho nên là mình có thể hiểu là trong 10 năm đó thì Phaolô đã làm chứng và đã thành lập được một hội thánh ở Tạc Sơ rồi. 자, 그러면서 이제 그 2차 선교를 가기 시작했다. Như vậy là chúng ta lên đường bắt đầu chuyến truyền giáo lần thứ hai. 그러면 2차 선교의 여행지는 어디가? 도시를 일단 한번 봅시다. Bây giờ mình cùng xem cái lộ trình ha, cái lộ trình cái chuyến đi của họ. 자, 일단 여기 수리아 안디옥에서 출발하죠. Xuất phát Antioch Syria 그 다음에 여기 다소. qua Tạc Sơ, 네, 여기 동네를 여러분 기억하셔야 돼요. 그 다음에 여기는 버가. Berger, 버가 맞아요? 이거? 네. 자, 그 다음에 여기 루스트라. Lystra, 네, 이고니온. chỗ lần trước bị ném đá đó, 반짝반짝 Iconi, 이고니온이죠. Iconi, 그 다음에 여기 비시디 안디옥. Antioch Syria. 자, 요 네 도시는 어디예요? 1차 때 돌아다녔던 동네죠. Bốn cái thành này quen không? Tại vì họ đã đi được chuyến truyền giáo lần thứ nhất. 자, 그러니까 여기 여러 도시들을 전부 합쳐서 우리는 갈라디아나 이렇게 얘기해요. 갈라디아. Và bốn cái khu vực này hợp lại mình gọi chung là hội thánh Galati. 베트남 교회, 한국 교회, 미국 교회 약간 이런 의미로 생각하시면 돼요. Ví dụ như mình hay gọi là hội thánh Mỹ, hội thánh Hàn Quốc, hội thánh Việt Nam, nhưng ở trong đó có rất là nhiều cái hội thánh. 네. 자, 그 다음에 1차 때를 지나서 드로아를 갑니다. Thì bắt đầu là tiếp theo họ đi đến Troas. 2차 때 지나다녔던 도시들이에요. 그 다음에 바다를 건너서 네아폴리. Đây là những cái khu vực mà họ đi đến chuyến thứ hai là Neapoli, 네, 여기는 이제 지나가는 곳이고요. 그 다음 빌립보를 갑니다. Philip, 네. 그리고 빌립보 다음에 데살로니카를 가요. Thessalonica, 그리고 베레아, Bere, 그 다음 아테네, Athens, 고린도. Corinto. 자, 여기가 2차 선교 지역이에요. Đây là khu vực trọng tâm của chuyến truyền giáo lần thứ hai. 네. 그래서 빌립보, 데살로니카, 고린도 여기 세 군데의 교회가 생기는 거예요. Và có ba nơi được thành lập hội thánh, đó là Philip, Thessalonica và Corinto. Ba hội thánh được thành lập. 그리고 이제 갱그레아에서 배를 타고 에베소를 들려요. Sau đó ông đi tàu từ Cenchreae, ông đi tàu qua Ephesos. 자, 그리고는 이제 노도에서 배를 갈아타고 이제 시가사가 가이사랴로 가갖고 예루살렘 도착합니다. Dạ. Sau đó ông đi xuống Rhodes, từ Rhodes này ông lên tàu, ông đi về Caesarea và từ Caesarea ông về Jerusalem. 자, 그러면 지나가는 길을 확인해 봅시다. Mình xem đường đi nè.
자, 수리아 안디옥에서 출발해요. Antioch Syria. 네, 그래서 이제 다소를 지나서 공간설을 가죠. 그 다음에 1차 때 갔던 Đi qua những cái thành trong chuyến thứ nhất. 그 다음에 Berger, Lystra, 그 다음에 Iconium, 이고니, 그다음 안디옥, 안디옥, 그 다음에 드로아로 들어왔다. rồi 자, 드로아에서 배 타고 đi tàu qua 네아폴리로 가서 Neapoli, 그 다음에 빌립보에서 교회를 세워요. thành lập hội thánh ở đây ha, hội thánh Philip. 네. 여러분 여기 십자가를 보시면 자, 수리아 안디옥, 예루살렘, 갈라디아 십자가의 하얀 게 안에 들어있죠. Mọi người thấy là trong cái hội thánh này mấy cái thập tự giá màu đỏ này ở trong nó màu trắng đúng không? 네, 여기 이미 세워진 교회들이에요. Có nghĩa là những cái hội thánh mà đã có cái màu trắng có nghĩa là những hội thánh này đã được thành lập trước mình đã có rồi. 이번에 새로 세우는 교회는 안에 하얀 십자가가 없어요. Còn cái hội thánh cái thập tự giá mà màu đỏ không luôn á là hội thánh mới thành lập trong chuyến này. Mọi người hiểu như vậy ha, để cho nhìn ha. 네. 자, 그래서 이제 빌립보에 교회를 세웠어요. Như vậy trong chuyến này là 그 thành lập hội thánh 다음에 Philip, 데살로니가로 이동해서 교회를 hội 세웁니다. thánh Thessalonica, 네. 그리고 베레아로 이동했다가 아테네로 이동을 합니다. và đến Berea, sau đó đến Athens. 네. 자, 아테네에서는 교회가 생기지 않아요. Ở Athens thì không có hội thánh ha, không có thành lập hội thánh. 자, 그리고 고린도로 이동해서 고린도에서 교회가 생겨요. Sau đó đi đến Corinto thì mới thành lập hội thánh Corinto. 네, 그래서 2차 때는 교회가 3개가 발생합니다. Như vậy trong chuyến kỳ giáo lần thứ hai này có 3 hội thánh mới được thành lập. 빌립보, 데살로니가, 고린도 교회 발생. Philip, Thessalonica, Corinto xuất hiện. 따라해봅시다. 빌립보, 데살로니가, 고린도 교회 발생. Dạ, mọi người làm lại sau tôi nha. Philip, Thessalonica, Corinto xuất hiện. 자, Xuất hiện. 네, 그리고는 이제 갱그레아에서 배를 타야 네, 돌아오죠. 그래서 에베소를 들렸다가 Sau đó đi ra cái cảng Cenchreae, đi tàu qua ghé qua Ephesos một cái. 자, 2차 선교회 때 돌아오는 길에 에베소를 들린다. 이게 중요한 포인트입니다. Rồi, mọi người nhớ là trên đường về ông ghé qua Ephesos, cái chỗ này quan trọng nha, mọi người nhớ. 자, 그리고 이제 배 타고 이렇게 돌아오는 거죠. Sau đó thì ông ghé qua Ephesos một cái rồi ông đi tàu về. 그래서 예루살렘 가서 선교 보고하고 수리 안독으로 돌아오면 끝나요. Sau khi về Jerusalem thì ông báo cáo, tại vì ông phải đi báo cáo đó, báo cáo về chính truyền giáo. Sau đó từ Jerusalem ông đi về Antioch là xong, kết thúc. 자, 그래서 수리 안독에서 출발하는 게 15장 41절이고요. Xuất phát là trong đoạn 15 câu 41. 네, 그리고 18장 22절에서 돌아오는 거예요. Quay về là đoạn 18 câu 22. 몇 장 없죠? Có mấy đoạn thôi đúng không? 분량 되게 쬐끔이에요. Dạ, cái nếu mà nói về nội dung kinh thánh chút xíu thôi, đoạn 15, 16, 17. 그런데 이때 서신서가 발생해요. Nhưng mà trong cái thời điểm này thì có một số thư tín được viết ra. 고린도에서 사역할 때 편지를 쓰게 됩니다. Đây là lúc mà ông đang hoạt động ở Corinto thì ông viết những cái thư tín này. Những thư tín này là những thư tín được viết tại Corinto nha. 자, 이 세 통의 편지가 최초의 신약 성경이 되는 거예요. Đây, ba cái thư tín này trở thành những cái sách Tân Ước đầu tiên, những cái sách kinh thánh Tân Ước đầu tiên. 이게 데살로니가 전서, 데살로니가 후서, 갈라디아서입니다. Đây là Thessalonica nhất, Thessalonica nhì và Galati. Tụi mọi người nhớ là Matthew, Mark, Luca, Giăng cũng là chưa có đâu nha. 자, 그러면 우리는 이번 시간에 이 세 장도 안 되는 사도행전과 세 통의 편지를 읽겠죠? Dạ, như vậy là mình thấy là mình sẽ cái nội dung mà mình sẽ đọc kinh thánh đó là cái phần nội dung đoạn 16, đoạn 17, đoạn 18 của công vụ cùng với ba cái sách thư tín này. 자, 그럼 이제 성경을 하나씩 확인해 봅시다. Rồi, bây giờ mình đi đọc kinh thánh. 자, 사도행전 15장까지 우리가 봤고요. 16장으로 가봅시다. Rồi cái lúc mình xuất phát mà đã nói rồi đoạn 15 câu 41, bây giờ mình qua đoạn 16, mọi người là kinh thánh là công vụ đoạn 16. 바울과 바나바가 싸운 덕택에 신라가 바울과 같이 가죠. Phaolô với Barnabas giận nhau chia tay rồi nên là Phaolô đợt này đi với Sila. 네, 그래서
일단 다소를 거쳐가지고 공문서를 전달하고 Ông đi qua tạng sơ, ông đọc cho mọi người nghe cái quyết định của giáo hội nghiệp Jerusalem. 더베로 갑니다. Sau đó đi Bethê. 그리고 여기에서 루스드라를 가죠. 1차 때 선교했던 갈라디아 쪽을 가는 거예요. Và Lystra, đây là cái khu vực mình gọi là hội thánh Galati mà đã được thành lập trong cái kỳ nhánh thứ nhất. 이 루스드라에는 누가 살고 있냐? 디모데가 살고 있습니다. Thì tại Lystra này có ai sống? Timôthê. 여러분 1차 선교 때 바울이 루스드라에서 돌에 맞아 죽었잖아요. Hồi nãy mình học thì sao à? Ở tại Lystra này là Phaolô bị ném đá gần chết đúng không ạ? 그때 제자들이 바울을 위해서 기도했는데 살아났어요. Thì lúc đó các môn đồ mới tập trung lại để cầu nguyện thì Phaolô sống lại. 그 중에 하나가 디모데였어요. Thì một trong những cái người mà đứng tham gia trong cái buổi cầu nguyện đó chính là cậu bé Timôthê. 그래서 그때 디모데를 눈여겨본 거예요. Có nghĩa là đối với Timôthê thì ấn tượng trong đầu của chàng trai trẻ này là có một người tên là Phaolô. 제가 베트남에 와서 한나를 눈여겨본 거랑 똑같아요. 내 제자로 삼아야겠다. Và thì Phaolô cũng để ý đến Timôthê và cũng kiểu như là cái anh này sau này làm môn đồ mình được rồi. Kiểu như tôi sang Việt Nam tôi dạy cái môn này, cái tôi để ý cô anh tôi kêu tôi phải cho ông anh nó làm giảng viên cái môn này mới được. 하나는 이제 큰일 났어요. 저에게 훈련을 받아야 돼요. Và nó chết với tay tôi rồi. Bà bắt em để tham dự cái chương trình năm sau em phải học cái chương trình này để làm giảng viên cái chương trình này. 근데 이제 이 디모데는 엄마만 유대인이죠. 엄마만 유대인이에요. 아빠는 헬라인이에요. Timôthê thì chỉ có mẹ là người Do Thái thôi, còn cha là dân ngoại, cha là người ngoại. 그래서 할례 받을 필요 없지만 되게 애매하기 때문에 할례를 시킵니다. Thì đối với Timôthê là kiểu như mẹ là người Do Thái, cha là dân ngoại, cho nên bây giờ không làm các gì cũng được, mà bây giờ làm thì cũng được. Cho nên là rốt cuộc là khi mà muốn Timôthê đi với mình thì Phaolô đã cắt bì cho Timôthê. 16장 3절에 그렇게 나와 있죠. Đoạn 16 câu 3. Đoạn 16 câu số 3. 그 지방 유대인들 때문에 할례 시켰다. Ở trong đây là có nhiều người Do Thái ở đó, cho nên là rốt cuộc là Phaolô cảm thấy là nên cắt bì cho Timôthê. 자, 그 다음에 16장 4절에 보면은 이 예루살렘에 있는 지도자들이 결정한 규칙, 이걸 신자들에게 전했대요. Câu số 4. Hễ mà ghé vô thành nào là Phaolô đều dặn họ phải giữ 4 cái quy định mà ở trong giáo hội nghiệp Jerusalem mà các trưởng lão đã đưa ra đó. 여러분 이게 무슨 내용이겠어요? Mọi người có nhớ nội dung của 4 cái điều này không? 네, 총회 공문서죠. Và nó nằm ở trong cái công văn của cái giáo hội nghiệp ha. 네, 이걸 이제 4절에서 이렇게 표현한 거예요. Và thì trong câu 4 cái nó ghi lại là mình hiểu là đây là cái công văn của giáo hội nghiệp Jerusalem. 그 총회 공문서를 받아들고 교인들이 매우 기뻐했대서 5절을 보니까 교회가 부흥하고 잘 되고 있었어요. Và câu 4, câu 5 mình thấy là nhờ vào cái kết quả của cái công văn của hội nghị đó thì các hội thánh rất là yên lòng và được phấn hưng, được phục hưng rất là mạnh mẽ. 여러분 이 내용이 중요해요. Và cái nội dung này quan trọng nè. 지금 총회 공문서도 받고 교회도 부흥하고 아주 잘 지내고 있다라는 뜻인 거잖아요. Có nghĩa là có công văn của giáo hội nghị rồi, tức là của lãnh đạo của giáo hội rồi ha, bây giờ là đi rồi cũng phát triển các thứ là quá tốt rồi. 근데 얼마 안 가서 이 갈라디아 사람들이 배신을 해요. Nhưng mà chưa được một thời gian thì mấy cái người ở khu vực Galati này phản bội. 전혀 배신의 징조가 없었는데 이런 사건이 일어나니 바울이 또 화가 나겠죠. Mọi người đọc không có dấu hiệu gì trong công cụ hết, nhưng mà mọi người đọc cái thư tín Galati, mọi người thấy ông Phaolô ông chửi từ đây đến xuống. 그래서 편지를 쓰는 거예요. Do nên ông mới phải viết cái thư tín Galati, kèm cái thư tín Galati này mình học được nghe ông chữ thông. 자, 그건 나중에 확인합시다. Và cái đó thì lát nữa mình sẽ đi sâu vào nội dung ha. 자, 그래서 이제 이 1차 때 갔던 곳들을 다 돌아요. 디모데를 픽업해가지고 이고니온, 루스드라 이렇게 가가지고 이제 전달을 하는 거죠. Thì từ cái chỗ đến trên này là Phaolô dẫn theo Timôthê ha, dẫn theo Timôthê đi qua Iconi rồi qua Antioch BC. 자, 여러분이 기억해야 될 사실은 루스드라에서 디모데를 픽업했다. Rồi, mọi người nhớ một cái thôi, ở Lystra là Phaolô đón Timôthê đi cùng. 네, 그리고 이제 나머지 도시들을 지나갔어요. Sau đó họ đi qua những cái thành tiếp theo. 네, 자, 바울은 2차 때 선교를 어떻게 해야겠다 머릿속에 좀 계획을 했었습니다. Thì cái lúc mà ở tại Antioch BCD này á, là Phaolô trong đầu ông là đã có một cái kế hoạch trong cái chuyến thứ hai này rồi là sẽ đi đâu làm gì.
1차 때는 뭐 아무것도 몰라가지고 그냥 바나바 따라서 북으로 갔다가 어쩌다 보니 갈라디아를 가게 된 거예요. Chuyến thứ nhất, Phaolô không có kinh nghiệm gì hết, ông Barnabas dẫn đi đâu đi đó thôi, cho nên là mới ghé vào quê của Barnabas ở Chipre rồi cái vòng lên Galati. 근데 2차 때는 아 이제 좀 계획을 세워서 가야겠다. 그럼 어디가 좋을까? Nhưng mà chuyến thứ hai này thì Phaolô thấy thứ nhất là không có Barnabas nữa, thứ hai là Phaolô có kinh nghiệm rồi, ông bắt đầu ông kêu là để tôi lên kế hoạch này. 에베소가 가자. Thì kế hoạch của ông là đi Ephesos. 에베소가 사람이 엄청 많아. 거기 가면 전도 많이 할 수 있겠다. Ephesos là một thành phố cảng, thành phố sát bờ biển, cho nên rất đông người, rất phát triển, cho nên ông nói là bây giờ tới đó làm chứng và coi như là bùng nổ liền. 그래서 이제 에베소로 가려고 하는데 성령님이 막으세요. Thì kế hoạch của Phaolô là muốn đi Ephesos, nhưng mà mình biết cái câu chuyện rất là rõ ha. Buổi tối đấy Thánh Linh Chúa không cho, Thánh Linh Chúa bắt đi qua xứ khác. 그럼 북쪽으로 올라가요. 안 되겠다. Thánh Linh 아시아인가? thì bắt đầu là ông thấy ủa Thánh Linh Chúa không cho, vậy không mấy mình đi lên phía bắc một tí, thì ông mới đi qua Misi. 그래서 무시아를 지나서 이쪽으로 가서 선생님은 했는데 여기도 막으시는 거예요. 못 가. Nhưng mà lên tới đây cũng nhạt nữa, Thánh Linh chặn lại nữa, không cho đi nữa. 그럼 갈 데가 드로아밖에 없어요. Thì chỉ còn một chỗ để đi thôi, đó là Troas. 그래서 드로아로 간 거예요. Cho nên ông đi đến Troas. 자, 그 얘기가 6절부터 지금 이제 8절까지 이어지는 내용입니다. Đây là nội dung của đoạn 16 từ câu 6 đến câu 8. 자, 그리고 그날 밤 드로아에서 이 마케도니아인의 환상을 하나님이 보여주신 거예요. Thì khi mà đang ở Troas thì tối đó Phaolô ngủ và Phaolô thấy một người Macedon đứng và vẫy tay với ông. 네, 그래서 바울 일행이 확신을 하게 된 거죠. 아, 하나님이 우리를 배를 타고 마케도니아 쪽으로 유럽으로 오라고 하시는구나. 그럼 글로 가야겠다. 이렇게 생각을 합니다. Và thế là Phaolô nhận ra là cái điều mà Thánh Linh Đức Chúa Trời muốn dẫn mình đi là muốn mình qua xứ Macedon, tức là đi qua vùng lục địa châu Âu. 그래서 이제 타고 유럽을 가게 되는 거죠. 네아폴리에 도착해서. Cho nên là ông đi tàu từ Troas qua bên đó là Neapoli, sau đó đến Philip. 네. 자, 근데 여러분 여기 10절부터 13절까지 보면 우리라는 말이 왔어요. Rồi ở trong câu 10 우리. từ câu 10, câu 11 trở đi mọi người sẽ thấy dùng cái từ là chúng ta. 9절까지는 바울과 그 일행이 어쨌다 이런 말로 주어가 시작해요. Mọi người để ý nào, câu 9, câu 10 là dùng cái chủ ngữ là gì ạ? Phaolô và Barnabas, Phaolô và Sila, Phaolô. Nhưng mà đến câu 11 là bắt đầu gì vậy? Chúng ta, đó là chúng ta. 근데 10절부터 13절까지는 우리 바뀌어요. 우리로. Mọi người để ý không ạ? Câu 10 trở về trước là Phaolô thôi, nhưng mà từ câu 11 trở đi là bắt đầu chúng ta. 그럼 우리라는 거는 내가 들어가 있다는 말이잖아요. Mà cái chữ chúng ta ở đây có nghĩa là gì? Nghĩa là người nói, tức là thay vì em nói là ông một sư Bình nó làm này, một sư Bình làm kia, thì bây giờ em nói gì ạ? Tụi em làm này, tụi em làm cái kia, có nghĩa là em sẽ bao gồm trong đó. Đúng rồi. 그러면은 이 사도행전의 저자인 루카가 자기 여기서 합류했다라는 걸 드러내는 거예요. Như vậy chỗ này mình hiểu là gì ạ? Tới lúc này thì tác giả của công vụ các sứ đồ là ông Luca, ông mới bắt đầu tham gia với ta Phaolô. 여러분 누가를 드로아에서 바울 일행하고 만났다 이렇게 생각하시면 돼요. 이때 처음 만난 거예요. Mọi người chỉ nhớ là lần đầu tiên Phaolô gặp Luca là tại Troas, và từ đó Luca đồng hành với Phaolô. 누가는 의사죠. Mà Luca mình biết nghề nghiệp chính của ông là bác sĩ. 이 빌립보에 당대 최고의 의과대학이 있었어요. Thế đó. 의과대학. Mà ở tại thành Philip á là có một cái đại học y dược, một cái trường đại học y dược rất lớn ở Philip. 아마 이 빌립보에 가서 이 공부를 하거나 아니면 이제 개업하는 의사 선생님으로 지내려고 가다가 바울 일행을 만난 것 같아요. Tôi nghĩ là cái lúc mà Luca, cho nên người ta các học giả họ dự đoán đó là ông Luca thật ra là ông đang đi đường, là ông đi đến Philip để ông là ông đi học thêm, ông đi nghiên cứu sinh, hay là ông tới đâu mở phòng khám bệnh gì đó không biết, nhưng mà tình cờ là đi đến Troas thì gặp ngay cái ông Phaolô này thì đi chung với ông Phaolô luôn. 그래서 누가는 빌립보까지 갔다가 빌립보에서 이동할 때 바울과 헤어져요.
Cho nên là từ khi mà đi cùng với Phaolô đến Philip thì từ chỗ Philip là bắt đầu hai ông có ba nhau. 그럼 언제 다시 바울과 만나냐? 3차 선교 여행 끝나고 예루살렘 갈 때 만납니다. Thì họ bye bye lúc này là đến lúc nào họ mới gặp lại nhau? Đó là hết chuyến truyền giáo lần thứ 3 khi mà Phaolô về Jerusalem thì hai người mới gặp lại. 그리고 바울이 돌아가실 때까지 함께 됐어요. Và từ cái lúc gặp lại đó cho đến khi mà Phaolô qua La Mã rồi Phaolô chết thì là Luca đồng hành với Phaolô cho đến lúc chết. 자, 그러니까 우리는 지금 사도행전 16장 10절부터 누가와 바울이 같이 여기서 일을 했다, 같이 만났다 이거를 확인하시는 겁니다. Rồi mọi người có thể nốt lại ha, là từ công vụ đoạn 16 câu 11 là Phaolô chính thức gặp Luca và cùng đi với Luca. 자, 이 빌립보에는 회당이 없어요. Và ở tại Philip á, thì không có nhà hội. 회당이 없다는 얘기는 유대인이 별로 없다 이 말이에요. Không có nhà hội có nghĩa là gì ạ? Ở đó không có nhiều người Do Thái sống mà là dân ngoại thôi. 로마 군인들이 굉장히 많은 도시입니다. Và đặc biệt là Philip này là một cái thành mà có rất nhiều lính La Mã sống. 자, 그래서 안식일에 회당을 못 가면 어디를 가냐? 강가를 가는 거예요. Thẳng có. 강에, 강. Và bởi vì không có nhà hội mà mọi người biết là Phaolô là ông đi đâu là ông tìm nhà hội đó mà. Bây giờ Philip không có nhà hội thì bắt đầu là ông đi ra bờ sông. 자, 16장 13절 보세요. Đoạn 16 câu 18. 네, 기도처가 있을까 해서 성도가 강가로 가가지고 여자들에게 복음을 전합니다. 27. 13절. 16장 16 câu 13 tức là đoạn 16 câu 13. Đến ngày Sa-bát chúng ta ra ngoài cửa thành đến gần bên sông là nơi chúng ta tưởng rằng người ta nhóm lại để cầu nguyện. Tức là mấy ông đi kiếm chỗ để cầu nguyện mà đi ra bờ sông thì gặp một người đàn bà Lydia á. 근데 여기 14절에 보니까 리디아를 만나죠. 리디아. Câu 14 họ có gặp một người đàn bà tên là Lydia. 하나님을 섬기는 사람이었다 이렇게 얘기하고 Và 있어요. có nói là cái bà này vốn là một người kính sợ Đức Chúa Trời. 네, 그러니까는 이방인인데 하나님을 섬기는 그런 이방인이었다 이렇게 여러분 보시면 돼요. Có nghĩa là mọi người hiểu bà Lydia này là dân ngoại nhưng mà lại thờ phượng Đức Chúa Trời, kính sợ Đức Chúa Trời. 네, 근데 이 여자의 직업이 뭡니까? 자주색 옷감 장사예요. Nhưng mà cái nghề của bà này là bà bắt vải và vải nhuộm á. 이 자주색 옷감을 이 빌립보에서 되게 많이 사는 거예요. Mà thành Philip là một cái nơi mà chuyên về cái ngành gọi là mình buôn bán vải nhuộm. 네, 아까 로마 군인들이 많다 그랬죠. Và hồi nãy tôi nói là 로마 ở 군인들, Philip là quân lính của La Mã rất là đông. 로마 군인들 복장을 생각해보세요. 빨간 망토 막 휘두르고 다녀요. Mà mọi người thấy là lính La Mã cái trang phục của họ có một cái đặc trưng là dùng cái vải màu đỏ rất là nhiều. 네, 그래서 자주색 옷감이 많이 팔려요. Cho nên là cái vải màu đỏ, cái vải mà nhuộm màu đỏ đó, đỏ tía đó là một cái vải mà được bán rất là chạy ở Philip. 근데 두아디다 출신이래요. Nhưng mà ở trong đây nói cái bà này là quê ở Thyatira. 네, 그럼 두아디라가 어디냐? 이 동네예요. Thyatira là ở đâu? Là ở đây. 네, 이 두아디라가 뿔고동이 많이 나요. 뿔고동이라는 무슨 그 소라 같은 그런 건데 그걸로 옷감 염색을 해요. Và cái khu vực Thyatira này có cái gì? Họ có một cái loại con ốc, con sò đó. Và cái vỏ của con sò này người ta sẽ mài ra và người ta dùng để làm cái bột, cái màu để nhuộm cái vải. Hồi xưa người ta chưa có kỹ thuật thì người ta dùng cái vỏ con sò, người ta sẽ nghiền ra và người ta lấy cái bột đó người ta nhuộm vải. 그러니까 리디아는 이 두아디라에서 옷감 염색을 하다가 이 빌립보까지 와서 옷감 장사를 하게 된 능력 있는 여자 사업가였어요. Thì cái bà Lydia này là một nữ doanh nhân. Bà mới ở như quê nhà của bà là có cái nhà nhuộm vải mà bà đem mấy cái vải nhuộm ở quê nhà bà đem qua Philip và bán là một nữ doanh nhân thành đạt. 자, 그래서 바울 일행을 자기 집으로 모실 수 있는 거예요. 2000년 전에 여자가 지맘대로 선교사님 일행을 자기 집으로 모셨다. 이거는 엄청난 일인 거예요. Cho nên mình thấy là khi mà gặp Phaolô ở bên bờ sông ở tại thành Philip thì bà mời Phaolô về nhà mà đón tiếp Phaolô luôn mà mình hồi xưa cái thời 2000 năm về trước một người đàn bà mà có thể tự ý mời giáo sĩ về nhà rồi cho ăn cho ở là mình biết quả là cỡ doanh nhân thành đạt cỡ thành công dữ lắm. 그래서 빌립보에서는 이 리디안의 집을 중심으로 해서 교회가 생깁니다. Và
hội thánh Philip được thành lập tại chính nhà của Lydia. 그러다가 귀신 들린 여종이 점쳐가지고 그것 때문에 뭐 이렇게 저렇게 해서 싸우다가 바울이 감옥에 들어가는 사건이 벌어지는 거예요. Tiếp theo là xảy ra cái câu chuyện mà có một cái đứa con gái mà nó có cái linh bói khoa trong người và nó cứ đi theo Phaolô, nó chọc ông hoài, cái ông mới đuổi cái linh đó đi, để bắt đầu là chủ của nó mới kiếm chuyện với Phaolô rồi bắt ông vô tù cái thứ ha. 그때 왜 그 유명한 사건 있잖아요. 바울과 신라가 관중에 감옥에서 찬송 부르다가 감옥 문 열리고 막 이런 거. Và tiếp theo là một câu chuyện rất là nổi tiếng, đó là Phaolô và Sila bị nhốt trong tù, xong hai ông hát khổ ngợi khen Chúa cứu Chúa từ Đức Chúa Trời, bắt đầu cái nền ngục rung động, cửa mở. 그때 유명한 말로 하죠. 주 예수를 믿으라. 그리하면 너와 내 집이 구원을 받으리라 이거예요. Khi mà cái người cai ngục thấy cửa mở ra hết thì sợ người ta chạy hết đoạn muốn chết trong tình tự tử thì bắt đầu là Phaolô với Sila mới đến với ông, một câu rất là nổi tiếng ai tin Chúa Giêsu thì tôi một cái này tôi được cứu đó. 우리가 사도행전 읽으면서 하나 딱 꺼낼 수 있는 구절 이거밖에 없잖아요. 다른 거는 다 지름이 없잖아요. Mình thấy là đây là một trong những cái câu mà gọi là rất là hiếm hoi trong công vụ mà mình có thể lôi ra để mình học thuộc lòng và mình kiểu mình dùng riêng, chứ còn công vụ nó làm là mấy cái câu kể chuyện không mà đâu có gì đâu nói. 사도행전은요. 이 동네 이름도 알아야 되고 사람도 알아야 되고 사건도 알아야 읽어지는 책이에요. Mọi người có để ý không là công vụ á, mình rất ít thuộc những trong kinh thánh là công vụ, tại vì nó chẳng có câu là để thuộc, nó không có gì hay hết, nó chỉ có là địa danh với là tên người, nhưng mà phải biết địa danh, phải biết tên người thì mới đọc thuộc tụng thì công vụ. 근데 사실 우리는 그 전에 안진뱅이 고쳐준 거, 그 다음에 귀신 점쳐가지고 또 감옥에 가서 찬양한 거 이런 것만 봤잖아요. Cho nên mình sẽ thấy là gì mình chỉ thuộc có hai câu thôi, một cái câu là vàng tao không có, bạc tao không có, điều tao có tao cho ngươi ha. Cái đó là thứ nhất. Thứ hai nữa là câu này ha, tại tin Chúa Giêsu thì người cả nhà sẽ được cứu, hiếm hoi đó, cái có gì hay người ta làm cái gì. 자 이제 우리 그런 거 보지 마시고 하나하나 정보로 봅시다. Cho nên đọc công vụ là mình không có nhìn vào những câu này mà mình sẽ nhìn vào thông tin mà công vụ cung cấp cho mình. 사도행전이라는 드라마도 알고 봐야 재밌어요. Tức là nghĩa là muốn xem cái bộ phim công vụ các sứ đồ thì mọi người phải hiểu được địa danh và tên người thì coi phim nó mới hay. 그래서 바울 일행이 그 감옥 사건으로 이동을 합니다. 베살로니가. Cho nên là sau cái sự kiện mà bị giam ở trong ngục này á, tiếp theo Phaolô mới di chuyển đến Thessalonica. 자, 여러분 성경을 확인해 봅시다. 16장 40절. Mình xem Kinh Thánh đoạn 16 câu 40. 그러니까 리디아네 집으로 가서 지금 송별회를 하고 그곳을 떠나죠. Ra khỏi ngục rồi hai sứ đồ vào nhà của Lydia, tức là vào hội thánh ha, nhà Lydia là hội thánh, thăm và khuyến bảo anh em rồi rời đi. 그리고 17장 1절로 가니까 베살로니가로 이동했다. Đoạn 17 câu số 1 là Phaolô và Sila di chuyển đến thành Thessalonica. 데살로니카에 갔더니 17장 2절에 3주간 있었대요. 3주. Và 3주? 네. 새 안식일. 17장 2절. câu 2 mình thấy là Phaolô vào trong nhà hội và ông giảng luận ở đó, và 3 ngày sa bát có nghĩa là 3 tuần ha, tại vì một tuần có một ngày sa bát thì 3 ngày sa bát là 3 tuần. 다른 지역에서는 최소한 몇 달씩 있기도 하고 막 한 1년씩 있기도 하거든요. 그런데 여기는 딱 3주예요. 너무 짧았어요. Nếu mà nói 3 tuần là đây là khoảng thời gian ngắn nha, tại vì ở những cái khu vực khác là Phaolô đến là Phaolô ở mấy tháng cho đến 1 năm thôi, mấy năm luôn, còn ở tại đây chỉ có 3 tuần thôi. 근데 여기는 회당이 있어요. 유대인들이 많이 살고 있다는 뜻이에요. Nhưng mà ở Thessalonica mà ghi là có nhà hội có nghĩa là có nhiều người Do Thái sinh sống. 근데 바울이 회당에서 설교를 하면 바울을 믿지 않는 유대인과 바울을 믿는 유대인 그리고 이방인들이 생기면서 두 파로 항상 나누어지는 거예요. Mà mọi người có để ý không là Phaolô mà đến đâu mà ông giảng nó sẽ cái trong dân chúng sẽ chia làm hai nhóm, một cái nhóm tin ông và một nhóm không có tin ông, dù là người Do Thái hay là dân ngoại, cho nên là hai cái nhóm này lúc nào cũng đấu gọi là cự lộn với nhau. 그래서 이제 회당을 가가지고 설교를 했는데 바울을 믿지 않고 예수를 안 믿는 유대인들이 폭동을 일으킵니다. Thì những cái người Do Thái nhưng mà họ gọi là sao ta, họ nghe lời của Phaolô giảng dạy họ mới tin, thì bắt đầu những cái người không tin này á mới dấy lên một cái cuộc bạo động. 17장 5절 여러분들이 같이 한번 읽어보세요. Chúng ta cùng xem đoạn 17 câu 5. 17장 5절이요. 이거요? 17장 5절. Chúng ta cùng đọc 2, 3. Nhưng người Juda đầy lòng ghen ghét, rủ mấy đứa hoang đàn nơi đường phố,
xúi giục đoàn dân gây loạn trong thành. Chúng nó xông vào nhà của Gia-sôn, tìm bắt Phaolô và Sila đang điệu đến cho dân chúng. Dạ. 깡패들을 동원했어요. 깡패를. Dạ, mấy người này kêu giang hồ tới quán này không? 아니 저는요 2000년 전에도 깡패들을 동원하는구나 그때는 조폭이 있었구나 깜짝 놀랐어요. Dạ, hồi tôi đọc cái này tôi kêu kèm thôi, 2.000 năm về trước mà có giang hồ rồi, nội có sào đen rồi, có mafia rồi đó. 태아에 새 것이 없어요. Thế là cái khủng. 자 그래서 바울과 신라를 잡으려고 했는데 야손의 집을 덮친 거죠 지금. Thì bây giờ là họ tìm đến nhà của một người tên là Gia-sôn để bắt hai người. 그래서 이들을 바울 이름을 신고했는데 뭐라고 신고했냐면요 되게 정치적으로 신고를 합니다. Và khi mà họ tố cáo ông Phaolô lên nào, họ lấy cái lý do mà bắt ông á, là họ dùng một cái lý do chính trị. 예수라는 왕이 있다 이렇게 얘기를 하는 거예요. Dạ. Họ nói là cái người Phaolô này phạm tội gì? Là cái người Phaolô này nói rằng có một cái vị vua tên là Giêsu. 그러면 데살로니가 관청에서는요 우리도 여기도 공간 있잖아요. 심각한 거예요. 정치 문제. Nhưng mà khi cái thời đó là cái thời của đế quốc La Mã, là Caesar hoàng đế La Mã là vua. Mà nếu mà cứ nói có một vị vua khác thì đây là phản nghịch luôn mà. 그래서 야손과 형제들이 잡혀가고 보석금을 내고 풀려났어요. Cho nên là họ mới đi lôi hết cái người nhà của ông Gia-sôn này ra luôn. 근데 바울 입장에서는 감옥에 자기가 끌려가서 자기가 매를 맞고 괜찮아요. Nhưng mà đối với Phaolô á, cái việc mà ông bị bắt, ông bị quýnh, ông bị tù không sao á. 근데 바울 자기가 아니라 이 다른 사람들이 바울 대신에 가가지고 끌려가서 매맞고 보석금 내면 민폐잖아요. Nhưng mà khi mà thấy không phải mình bị bắt mà là một người anh em khác của mình, tức là ông Gia-sôn đó bị bắt thay, bị phạt thay, bị nhốt vào tù thay, thì Phaolô cảm thấy là không có đúng. 그래서 어쩔 수 없이 데살로니가를 떠납니다. Cho nên Phaolô không còn cách nào khác, ông phải rời khỏi Thessalonica. 그리고 베레아로 이동하는 거예요. Ông đi đến Bê-đê. 베레아로 이동을 했는데도 불구하고 여기도 좀 쉽지가 않아. Đến Bê-đê rồi nhưng mà tình hình nó cũng không có khả quan hơn là mấy. 네, 그래가지고 베레아에서 아테네로 이동을 해요. Cho nên là Phaolô quyết định là từ Bê-đê ông sẽ đi về Athens. 네, 아테네로 이동해서 고민을 합니다. 거기서 이제 다들 의논을 하니까 이거 안 되겠다. 너 다시 데살로니가로 가라 이럽니다. 바울이 신라와 디모데 Thì lúc mà ba người, tức là Phaolô, Sila và Timôthê đi xuống Athens rồi thì Phaolô mới suy nghĩ, Phaolô mới nói không được rồi. Bây giờ ta là không có quay trở về được, nhưng mà hai người Sila và Timôthê quay trở về thì quay trở về Thessalonica đi. 3주만 있어가지고는 교회가 세워지기 어렵다고 생각한 거예요. Tức là sao? Phaolô đang lo cái vấn đề là ông ở đó mới có 3 tuần thôi, mà 3 tuần thì không đủ để có thể xây dựng hội thánh và làm hội thánh vững mạnh lên. 네, 그래서 신라와 디모데더러 이 데살로니가 교인들을 잘 돌보면서 바울이 다시 갈 수 있을지 어떨지를 좀 보라고 그렇게. Cho nên bây giờ thì Phaolô đã không về được rồi, tại vì lúc đó người ta đang bảo quản này họ bị ông mà nên ông không về được. Nhưng mà ông sai Timôthê và Sila thay ông đi về gây dựng cái hội thánh Thessalonica vững vàng một tí đã. 그래서 신라와 디모데가 데살로니가로 다시 가서 이 상황을 보니까 도저히 바울이 다시 갈 수 없는 거예요. Thì khi mà Sila và Timôthê quay về đó nhìn tình hình thì cảm thấy là không, Phaolô không có quay lại đây được. 그래서 바울에게 와가지고 선생님 안 되겠습니다. 그냥 저희가 계속 있을게요. 선생님은 여기 계셔야 될 것 같습니다. 이렇게 얘기를 하는 거죠. Cho nên họ mới báo với Phaolô là thầy ơi, bây giờ tụi con ở đây được chứ còn thầy chứ không về đây được đâu, thầy cứ ở yên ở Athens nên thầy đừng quay lại đây. 그래서 어쩔 수 없이 바울은 혼자 아테네에 남아있고 실라와 디모데가 데살로니가에서 교회를 세우는 일을 하게 됩니다. Thế là không còn cách nào khác, một mình Phaolô phải ở tại Athens, còn Timôthê với Sila thì ở tại Thessalonica để chăm sóc cho hội thánh. 자, 이런 내용이 사도행전에도 있지만 데살로니가 전서에 자세히 나와요. Và cái nội dung này ở trong công vụ thì cũng có, nhưng mọi người có thể thấy được cái câu chuyện rõ ràng hơn trong Thessalonica nhất và Thessalonica nhiều. 우리 아까 바울과 베드로가 싸운 얘기도 갈라디아서에 있었잖아요. Hồi nãy mình có nhớ cái câu chuyện là Phaolô với Phi-e-rơ
cãi nhau mà trong Galati á, nó thất Galati á. 그런 것처럼 사도행전만 읽어도 안 되고요. 서신서만 읽어도 이해가 안 돼요. Thì mình sẽ hiểu là khi mình đọc công vụ á, có một số những câu chuyện mà mình chỉ thấy công vụ không thì mình sẽ không có hiểu rõ được, mình phải đọc thêm cái sách thư tín nữa. Thì chỗ này mình phải đọc thêm Thessalonica nhất và Thessalonica nhì. 같이 연결을 해서 읽어야 모든 것들이 이해가 됩니다. Để mình phải đọc liên hệ nó với nhau thì mình mới hiểu được cái dòng chảy câu chuyện. 열심히 공부합시다. Cố lên, cố lên. 자, Sắp tới rồi, sắp tới rồi. 그래서 이제 바울 혼자 아테네에 남아 있게 된 거예요. Thì thành ra hoàn cảnh lúc này là Phaolô một mình ở tại Athens. 자, 그런데 이 아테네는 어떤 곳인가 바울이 돌아다니고 보니까 기가 막혀요. Và khi mà một mình ở đây thì bắt đầu Phaolô mới đi dạo phố. Thì ông ra phố ông dạo mà mới thấy wow, Athens này đầu nơi rất là độc đáo nha. 자, 우상으로 가득 차 있어. Ở Athens cái gì cũng không có, chỉ có thần tượng là nhiều. 그래서 바울이 막 크게 격분해요, 격분. À. 아침으로. Ông Phaolô ông cái hình tượng ta nói ông nổi sùng lên. 자, 그리고 이 아테네는 학교에서도 우리 되게 유명하게 배우죠. 막 그 철학의 도시. Mọi người đi học ở trường đại học của mọi người ở đại học ở trường bình thường mình học triết học và mình biết Athens là thành phố gọi là đại diện của triết học. 공부 많이 한 사람들이 모여가지고 논쟁하는 곳이 아테네예요. Cái thành Athens là cái nơi mà mấy cái ông học giả rồi triết gia rồi này nọ là hay ngồi lại với nhau để tranh luận về các chủ đề của triết học. 그래서 바울도 이 동네에 있는 사람들하고 많은 논쟁을 하고 서로 토론도 합니다. Chàng ơi đụng trúng cái nghề của anh Phaolô mình rồi, anh nhào vô nói liền. 여러분 바울이 공부 많이 한 Ông 사람이에요. thầy ơi, nói về cái chuyện học cao á, 네. Phaolô sẽ đề lên. 뭐 학벌 있어요. 그냥 자기 그 예루살렘에서 최고의 학교 이 가말리엘 선생님 밑에서 자기도 좀 공부 많이 한 사람이에요. Phaolô ông kiểu chàng bây giờ mà tôi mà đi lấy bằng tiến sĩ xin lỗi tôi đứng đầu Jerusalem đừng đùa tôi. 그래서 이제 이 사람들하고 당대 세계에서 제일 그 공부 많이 한 철학자들하고 바울이 논쟁을 하는 거예요. Cho nên là thành ra cái bối cảnh là ông Phaolô ông ra ông nhậu chợ thôi mà ai vào ông đụng trúng mấy cái ổ cái không vô ông ngồi ông tranh luận với mấy ông triết gia. 그랬더니 사람들이 야 이러지 말고 너 공식적으로 우리가 자리를 마련해 줄 테니까 네가 한번 연설을 해봐라. 우리가 제대로 들어보겠다. Bắt đầu là ngồi nói chuyện kiểu vừa đánh cờ tướng vừa làm đi cà phê rồi nói chuyện với nhau thôi mà mấy ông Phaolô nói hay ghê luôn. Cái bắt đầu mấy anh này nó nói là ê đừng nói vậy. Bây giờ tôi tổ chức cho anh một cái buổi gọi là hội nghị luôn nha. Anh lên anh làm diễn giả luôn. Anh đứng cầm micro nói cho cả thành được nghe. 네, 그래서 바울이 아레오바고 광장에 가가지고 공식적으로 설교를 합니다. Cho nên là câu 19 mọi người sẽ thấy là họ đem ông tới một cái nơi gọi là Areopa, nghĩa là giống như là một cái nơi đó diễn thuyết á. Thì ông mới cầm đưa micro cho ông cầm. 네, 이 내용이 아테네 설교 이렇게 이름을 붙였어요. Thì có nhiều học giả người ta đặt tên cho cái bài thuyết giảng này của Phaolô ở đây là bài giảng thành Athens. 네, 여러분이 갈라디아 교회 개척할 때 비시디아 안디옥에서 한 설교를 보셨을 겁니다. Trong cái 비시디아 안디옥. 갈라디아 교회 개척할 때. Cái hồi mà Phaolô thành lập hội thánh Galati á thì ông cũng có một cái bài giảng ở Antioch Pisidia. 거기서는 회당이었어요. 설교한 곳이. Thì cái nơi mà ông giảng ở bên Galati là cái nhà hội. 그래서 회당에서는 창출, 민수, 사상, 왕 이 역사를 다 알고 있는 사람들이었습니다. Mà hồi nãy tôi có nói gì trong nhà hội là người Do Thái nhiều, mà người Do Thái là họ sẽ rành gì ngũ kinh Môi-se, sáng suốt, dân vô văn Sampo là cái đó là người Do Thái rành lắm. 네. 그래서 그렇게 다윗에서 예수님으로 연결해서 예수의 죽음, 부활, 승천으로 복음을 전했던 거예요. Nên Phaolô thấy là nếu mà cái người ngồi nghe mình là người Do Thái á, thì ông sẽ chọn ông đi bằng Kinh Thánh Cửa, ông nói Môi-se cái này, David thế kia rồi ông mới dẫn tới Chúa Giêsu. 근데 아테네는 지금 회당이 아니에요. Nhưng mà ở tại Athens này thì ông phải là ở nhà hội, không có người Do Thái. 창출민수 사사는 아무것도 모르는 사람들이에요. Bây giờ ông nói ngũ kinh Môi-se, ông Môi-se thế này, ông David thế kia, mấy người này không biết tại không biết gì hết. 그럼 이 사람들에게 그런 내용으로 설교를 하면 안 된다는 걸 바울이 아는 거죠. Thì Phaolô mới biết là gì ạ? Không được rồi. Bây giờ mà mình kể sáng suốt dân vô văn xong cô là mấy người không biết gì hết trơn á. 그래서 바울은 창세기 1장에서 11장 이스라엘 국사가 아니라 세계사 창조의 하나님으로 설교를 합니다. Cho nên Phaolô quyết định
ông sẽ đổi một cái phần kinh thánh nền tảng khác. Ông sẽ không nói về ngũ kinh Môi-se nữa, mà ông dạy sáng thế ký đoạn 1 từ câu 1 đến câu 11. Đó là không phải là lịch sử của Israel mà là lịch sử của cả thế giới này, lúc Chúa sáng tạo. 어떻게 설교하는지 우리 성경으로 확인해 봅시다. Rồi mình cũng đọc kinh thánh để mình xem và ông giảng sao nha. 자, 22절, 17장 22절. Đoạn 17 câu 2. 17장 22절 네. 보시면 돼요. 보니까 아테네 시민 여러분, 당신들 종교심이 많네. 이들의 종교심을 건드려요. Dạ, đầu tiên Phaolô gửi lời khen ngợi đến người dân thành Athens bởi vì thờ quá thờ. 자, 그러면서 알지 못한 신에게라는 재단이 있는데 내가 그 신에 대해서 설명해 주겠다. Dạ, thì ông mới lấy một cái này có thật luôn. Người Athens họ thờ, họ không biết thần gì, họ đặt hết tên, họ hết tên để đặt rồi nên họ đặt là thờ thần không biết. Thành ra là Phaolô mới nói để tôi biết, ông không biết chứ tôi biết để tôi kể cho nghe. 그러면서 그 신이 바로 천지 창조의 하나님이시다. 이렇게 갖다 대신 거예요. Dạ, thì ông mới nói là cái thần, cái thờ, cái Chúa mà mấy người không biết đó là gọi là Đức Chúa Trời. Đó là cái đấng tạo dựng trời đất. 창세기 1장으로 연결한 거죠. Dạ, liên kết với sáng thế ký đoạn 1 lên. 그러면서 25절 보니까 그분은 모든 사람에게 생명과 호흡과 만물을 직접 주셨다. Câu 25 Phaolô nói là cái đấng ấy là đấng ban sự sống và hơi sống cho muôn loài vạn vật. 그리고 26절 모든 민족을 만들고 각 나라의 연대와 국경도 주셨다. Và Ngài cũng là đấng định trước thì giờ đời người ta cùng giới hạn chỗ ở. 연대와 국경은 창세기 11장을 얘기하는 거예요. Mà mình biết là cái giới hạn đời người và chỗ ở này là được nhấn mạnh trong Sáng thế ký đoạn 11. 창세기 1장부터 11장까지의 가장 중요한 핵심을 24, 25, 26 세 절로 요약한 거예요. Như vậy là mình thấy là trong 3-4 câu thôi nhưng mà Phaolô đã tóm tắt Sáng thế ký từ đoạn 1 cho đến đoạn 11. 그러면서 하나님은 우리가 하나님을 알기를 원하셨다. 27절. Sau đó câu 27 ông nói là và Đức Chúa Trời Ngài muốn chúng ta nhận biết Ngài. 네, 28절 보니까 우리는 그분 안에서 살고 움직인다. Và Ngài nói là vì ở trong Ngài chúng ta sẽ được sống động. 네, 그러면서 28절에서 바울은 누굴 건드리냐면요. 이 헬라 문학의 굉장히 유명한 시인을 건드려요. Và bắt đầu là Phaolô mới đụng tới cái nền văn hóa của người Hy Lạp ở đây đó là thần. 바울은 성경만 잘 아는 게 아니고 당시에 유명한 소설, 시, 연극 그런 것도 다 알고 있었던 거예요. Tại vì ông Phaolô không phải là cái người mà chỉ biết kinh thánh đâu, ông rành 8 câu còn nhận bổ 3 cái thứ mà thần thoại Hy Lạp, với triết học, với lại báo chí rồi đó là thôi ông rành thì thôi. 네, 그래서 그 당시에 유명한 시인이 있었어요. 에피메니데스라는 시인이 있어요. 에피메니데스. Epimenides hồi đó có một cái vị thần đang nổi tiếng gọi là hot trend rồi đó, ông thần gọi hot trend rồi đó là Epimenides. 네, 이 에피메니데스라는 시인이 쓴 시 중에서 xin lỗi ông ấy thần nhà thơ 우리는 그분의 자녀다라는 내용이 있어요. và cái ông nhà thơ này ông có làm một cái bài thơ có cái câu là chúng ta là dòng dõi Ngài. 이걸 인용해요, 바울이. Thì Phaolô mới dùng cái bài thơ mà kiểu như ở Việt Nam mình ông nhà thơ Tố Hữu đi, ví dụ vậy, đi lấy câu thơ của Tố Hữu chèn vô bài vậy. 여기서 28절 그 뒷부분에 여러분 확인해 보세요. Thì mọi người xem câu 28. 여러분이 시인 중에서 어떤 사람이 말한 것처럼 우리도 그분의 자녀다 우리가. Y như xưa một vài thi nhân của các ngươi có nói rằng chúng ta cũng là dòng dõi của Ngài. 그분이 누구예요? 하나님. Ngài đây là ai? Ngài đây là Đức Chúa Trời. 그러니까 이게 무슨 말인지 알고 봐야지 이게 무슨 말인지 모르면 이거 이해가 안 되는 부분이에요. Mọi người ơi, mình cũng đã hiểu là ông đang nói với ai và cái văn hóa thời đó là gì, cái hot trend hồi xưa cái thời đó người ta lên mạng rồi người ta coi cái gì rồi mình mới đọc rồi mới hiểu được cái chỗ này ha. 자, 여기까지 하니까 사람들이 이 아테네 사람 그렇지 맞지 이러면서 따라오고 있어요. Thì đúng là ông phải nói cái này, ông phải nói là cái ông nhà thơ này có câu này thì mấy người đó đúng rồi. Chứ còn bây giờ ông nói Môi-se David mấy người này đâu biết là ai đâu. 네, 그래서 이제 바울이 29절에서 그러니까 우리 하나님의 자녀니까 사람이 만든 우상 이런 거 없읍시다 이러는 거예요. Cho nên là tiếp theo câu 29 là mới nói là vì chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời cho nên mình phải thờ Đức Chúa Trời chứ mình đừng có thờ cái tượng cái này. 네, 30절 보니까 그래서 몰랐을 때는 하나님이
그냥 넘어가 주셨는데 이제는 때가 돼서 회개하라고 하시는 Câu 알죠? 30 thì ông mới nói là hồi xưa anh em không biết thì coi như là mình nhắm mắt mình bỏ qua, Chúa bỏ qua cho mình. Còn bây giờ anh em biết rồi là anh em phải ăn năn để thờ Chúa nha. 자 그리고 31절 보니까 그래서 하나님이 어느 한 사람을 정해놓으시고 이제 세상을 심판하실 거다. Và câu 31 thì ông nói là vì Đức Chúa Trời sẽ có một cái ngày, và cái ngày đó là ngày xét đoán, cho nên là anh em phải cẩn thận. 그리고 더 중요한 말을 합니다. Và đây là một câu rất là quan trọng nữa. 그 심판하실 사람을 죽으면서 다시 살리셨다. Ngài nói là gì ạ? Cái đấng mà sẽ đem sự phán xét đến trên thế gian này, Ngài cũng là đấng sẽ khi chúng ta sống lại. 여기까지 했을 때 사람들이 그렇지 그러다 갑자기 에? 뭐지? 이러는 거야. Dạ. Nãy giờ là nói tới cái ông nhà thơ đó là nghe con là ha ok này nọ rồi, nhưng mà tự nhiên nói tới cái khúc mà người chết sống lại là bắt đầu từ từ nha, khoan nha, nói dướng nha, vậy đó nha. 왜냐? 32절 보세요. 32절. Mọi người xin câu 32. 죽은 사람이 살아났다는 거예요. Nói về sự sống lại của kẻ chết. 이거는 말이 안 돼. Thì bắt đầu mà mấy cái ông Hy Lạp nữa mình nói là gì vậy? Logic, hợp lý, là làm gì có gì cái chết sống lại. 네, 이 사람들은요, 몸은 악하고 육체는 악하고 영혼이 선하다라는 철학을 갖고 있어요. Cái thời đó có một cái học thuyết rất là nổi tiếng mà mình cho là tà giáo, đối với tinh thần là tà giáo, đó là thuyết ngộ đạo. Cái thuyết ngộ đạo này là gì? Đó là họ tin rằng thể xác của mình là ác, còn cái thần linh của mình là thiện. 이거를 영지주의라고 그러는데 그노시즘이라고도 합니다. Dạ. Trong tiếng Anh của nó là Gnosticism, mọi người search lên mạng Google bây giờ nó sẽ ra là thuyết ngộ đạo. 네, 그래서 이 악한 육체가 다시 살아나 말이 되는 소리를 해야지. Dạ. Thì họ nói rằng cái thể xác mình của mình là ác, mà cái ác là nó sẽ chết luôn, không có chuyện cái ác mà sống lại được. 그래서 이 바울의 이 대단한 설교를 듣고도 교회가 세워지지 않아요. Cho nên dù là một bài giảng vô cùng hay của Phaolô, nhưng mà ở đây không có hội thánh không được thiết lập. 그래서 바울은 이 아테네에서 기가 팍 죽어요. Ki가 죽어 아주 그냥 죽어가지고 야. 실패했어 나 망했어. cho nên là ông Phaolô á, ông giảng một cái bài giảng, ông kêu chèo cho nó giảng nó hay mà rốt cuộc cái ông ai tin Chúa rồi ông về ông suy sụp tinh thần. có ít quá. Dạ, suy sụp tinh thần. 바울 막 엄청 똑똑하잖아요. 공부도 많이 했잖아요. 대단한 선생인데 그게 다 안 먹힌 거예요. Dạ, tức là ông Phaolô nào giờ là ông tự tin đúng không? Mình học thuật rồi cái thứ kỹ thuật là ông giỏi số 1 đúng không? Vô cái ổ mà ông nói coi ông nói là chết rồi chết cái rồi. Nhưng mà rốt cuộc là ông được gì á? 인간의 지혜 말짱 소용없구나. 이 복음의 전파는 하나님의 능력으로 되는 거구나. 확실히 알았어. Thì lúc đó Phaolô học được một bài học đó là rao giảng phúc âm cho Chúa không có dùng kiến thức con người, chỉ có quyền năng của Thánh Linh thôi. 그래서 바울이 고린도전서에서 그 얘기해요. Và trong Cô-rinh-tô nhất Phaolô nói về chuyện này. 그러니까 여러분들이 고린도전서 읽을 때 인간의 지혜 말짱 소용없다 막 이런 얘기할 때 아테네에서 한번 경험했지 그리고 읽으셔야 돼요. Thì trong Cô-rinh-tô nhất mà mọi người đọc có cái chỗ mà Phaolô nói là tôi không nói với anh em bằng kiến thức, bằng cái sự giỏi giang về ngôn ngữ của tôi, nhưng mà dù tất cả là bởi phúc âm của Chúa này nọ. Mọi người hiểu là gì à? Ông bị một cú ở thằng Athens. 자 재밌죠? Vui không? Vui không? Vỗ tay cái em. 자 아테네에서 이제 기가 팍 죽어가지고 고린도로 이동을 합니다. Thì sau cái cuộc mà gọi là suy sụp tinh thần ở Athens thì ông bỏ buồn quá, bỏ xứ ra đi, ổng qua Cô-rinh-tô. 네. 고린도에 기가 죽어가지고 왔는데 생활비가 다 떨어졌어요. Rồi qua Cô-rinh-tô gặp thêm vụ nữa là hết tiền. 네. 그래서 알바를 해야 돼요. Hết tiền thì phải đi làm thêm kiếm tiền. 그래서 만난 알바집 사장님이 브리스길라와 아굴라예요. Thì ổng đi ngang qua cái nhà kia thấy người ta may trại, cái ông vô dạy cho hỏi ở đây có nhận người làm thêm không? 네. 그래서 여기서 이제 이 브리스길라와 아굴라인데 이 아굴라가 본도 출신이에요. 여기. Thì ổng có gặp hai vợ chồng là Petrus và Aquila. 아굴라가 네. 본도. Hỏi ra nói chuyện ra mới phát hiện là quê của Aquila là ở Sô-bông. 본도에서 태어났지만 로마로 가가지고 거기서 브리스길라와 결혼을 했다 이렇게 봅니다. Hai vợ chồng là đây là câu chuyện tình yêu của hai vợ chồng ha. Aquila là quê anh là quê xứ Bông, xong rồi anh từ Bông anh qua Roma, anh
anh đi làm thì anh mới xuất khẩu lao động qua Roma, thì qua bên Roma anh mới gặp Perissin là cũng đi xuất khẩu lao động giống anh, thì hai người mới cưới nhau bên đó đúng không? 근데 로마에 로마의 그 황제가 야 유대인 로마에서 다 나가 너네 꼴보기 싫어 이래가지고 여기 고린도를 이주해 와 있는데 Hai vợ chồng vừa mới cưới nhau chuẩn bị ổn định gia đình thì đột nhiên lúc đó hoàng đế La Mã ông nổi hứng rồi ông kêu bây giờ ghét người Do Thái mà đuổi về không cho ở đây nữa. Hai vợ chồng khăn gói lên đường đi về Corinto. 그래서 이 고린도에서 텐트 상점을 하고 있는데 마침 들어온 알바생이 바울이었다. Hai vợ chồng mới mở một cái cửa hàng may chạy nó nhỏ, một chút liều tranh, hai quả tim vàng. Thì tình cờ có một ngày có một cái anh sinh viên, không phải sinh viên, một cái anh chàng thanh niên làm thêm, anh đó đã xin làm thêm ở đó, và đó chính là Phaolô. 자, 이 유대인들은요 어디를 가든지 아무리 공부 많이 한 선생이라도 기술을 하나씩 갖고 있었어요. Ngày xưa người Do Thái có một cái đặc trưng là dù có là sinh viên tốt nghiệp trường đại học đi nữa, dù có thông minh lắm đi nữa thì cũng phải có một cái nghề gọi là cái nghề mà mặt kỹ thuật á. 자기력이 쫓겨다니면서 사는 민족이라 기술이야말로 내가 먹고 살 수 있는 방법이다 이래갖고 기술이 안 썼던 Tại vì 거죠. cái tư tưởng của người Do Thái là họ thấy theo những cái dòng lịch sử của dân tộc họ là họ hay bị lưu lạc này đây mai đó, thì họ nghĩ là có một cái nghề ở trong tay thì lúc nào cũng đảm bảo để mình được sống, thành ra là ai cũng sẽ có cái nghề á. 자, 여러분 바울의 고향이 어디예요? 다소죠. Dạ, quê hương của Phaolô là ở Tạc Sơ. 네, 이 다소는 염소 가죽이 굉장히 유명했어요. 염소 가죽. Thì cái xứ Tạc Sơ này nó nổi tiếng với một thứ đó là da chim. 이 염소 가죽으로 뭘 만드냐? 텐트를 À xin 만들어요. lỗi, da dê. Da dê. 근데 이 텐트가 되게 유명한 거예요. Mà cái da dê này thì lại sử dụng để làm cái lều, làm lều trại. 군인들의 전쟁에 나가면 텐트를 사용하죠. Mọi người biết là ngày xưa cái thời chiến tranh á, thì quân lính họ ra trận và họ phải ở trong trại. 그래서 이제 군인들이 엄청 많이 사가고 그다음 두 번째로 뭐냐면 배에서 선실로 사용할 수가 있어요. 선실. 네. 왜냐면 그 갑판 위에 텐트를 치고 거기서 내가 선실로 쓰는 거야. Và một cái nữa đó là trên hồi xưa người ta đi tàu đó là người ta sẽ mua cái da dê này để người ta làm những cái ở trên tàu, người ta ở trên tàu mấy cái mà màn tướng và lều trên tàu đó. 요즘은 배를 타면 자 이렇게 배를 봅시다. 배가 이렇게 있으면 배 안에 선실들이 이렇게 있어요. 그래서 이 안으로 내려가는 거예요. Ở cái chiếc tàu mà ở trong tàu nó sẽ có những cái phòng như thế này. 이게 근데 그때는 여기서 다 노예들이 노를 저어야 돼. 옛날 배는. Nồi gì? 노예 Mà mọi người xem phim mọi người thấy mấy người nô lệ sẽ ở dưới mấy cái khoang này xong rồi chèo á. 그러니까 선실이 없어요. 여기다 텐트를 세우는 수밖에 없는 거예요. Thì bây giờ ở dưới đây là không có chỗ rồi thì họ bắt đầu ở trên cái mui tàu, trên cái khoang tàu người ta sẽ bắt đầu là dựng lều người ta ở. 그래서 텐트가 꽤 장사가 잘 되는 거예요. Cho nên nói chung là cái da dê này là mà dùng để làm lều á là rất là nổi tiếng, được mua bán rất là nhiều. 그래서 바울이 집안 대대로 이 텐트 장사를 해가지고 먹고 사는 거예요. Cho nên nói chung là đối với Phaolô thì cái nghề mà ông có là cái nghề mà dùng cái da dê đó để làm cái lều. 이걸로 시민권도 딴 것 같아요. Và 로마 시민권도 땄어. và chắc là giờ cái này không biết sao mà gia đình của ông có được quyền công dân La Mã là chắc giờ cái nghề này như gì á. 자, 그래서 바울이 지금 이 고린도에서 이 텐트 알바를 했다라는 거죠. Cho nên tóm lại là Phaolô khi đến Corinto thì ông phải đi sinh sống kiếm tiền sinh hoạt phí, thì bắt đầu ông làm cái nghề là đi làm thêm may dạy. 그래서 이 브리스길라 아굴라와 만나가지고 같이 교회도 하고 텐트도 하고 이렇게 사역을 하고 있다라는 거죠. Và khi mà gặp Perissin và Aquila ở đây thì họ cùng nhau làm cái công việc này và đồng thời là thành lập hội thánh ở nhà của hai vợ chồng này luôn. 그래서 처음에는 회당에서 복음을 전하다가 회당 옆집 디도 유스도라는 사람의 집에서 교회를 합니다. Thì lúc đó Phaolô mới thành lập cái hội thánh là ở cái nhà của cái ông ở kế bên nhà hội. Cái ông này tên là gì ta? Nhìn lút gì đó. 자, 사도행전 18장 보세요. Và đoạn 18 자, 4절. câu 4. 안식일에서 회당 위에서 복음을 전했죠. Và cứ đến ngày Sa-bát thì Phaolô đến nhà hội. 그 다음에 7절 보세요. 7절. Câu 7 Tito Yustu, đúng không? Tito Yustu. 디도 유스돈의 집에서 교회를 해요. Hội thánh là được thành lập ở nhà của cái ông này Tito Yustu, ông này nhà kế bên nhà hội. 회당 바로 옆집이죠.
hàng xóm của nhà hội. 그리고 회당장은 그리스도인데 회당장도 열심히 예수 믿어요. Câu số 8, người chủ nhà hội tên là Philippu cũng tin Chúa. 자, 이게 이제 고린도에서 사역한 내용들입니다. Và tất cả những cái nội dung này thì mọi người sẽ thấy ở trong Corinto. 그리고 바울이 아테네에서 고린도 갈 때 엄청 많이 마음이 주저앉아 있었잖아요. Hồi nãy mình nói là từ Athens mà đi qua Corinto là lúc đó là Phaolô đang rất là suy sụp tinh thần đúng không ạ? 네, 그래서 하나님이 바울을 위로하시는 환상도 보여줍니다. Cho nên lúc đó Đức Chúa Trời cho Phaolô thấy một cái sự hiện thấy đem đến cái sự an ủi cho Phaolô. 그래서 바울이 1년 6개월 동안 고린도에서 사역했다. 이렇게 11절 나옵니다. Trong câu 11 thì nói là Phaolô ở lại đây 1 năm 6 tháng. 자, 이렇게 사역하고 있을 때 5절 보세요. 18장 5절 보니까 실라와 디모데가 드디어 옵니다. Và câu số 5 mình sẽ thấy là trong lúc này thì ông mới gặp lại Sila và Timôthê. 그래서 실라와 디모데가 이제 이때부터 오니까 알바를 그만두고 말씀만 열심히 전해요. Và mình thấy là khi đến thì bắt đầu Phaolô hết lòng chuyên lo về sự giảng dạy. 실라와 디모데가 이렇게 왔습니다. 그런데 복음을 전해준 거예요. 기쁜 소식. Nhưng mà khi mà lần đầu này khi mà Sila và Timôthê từ Thessalonica đi đến Corinto để hội ngộ với Phaolô thì họ đem về cho một cái tin tức tốt lành. 무슨 기쁜 소식이냐? 데살로니가 교회가 너무너무 교회를 열심히 잘 하고 있다는 소식이었어요. Và cái tin đó là cái tin tức là hội thánh Thessalonica đang rất là tốt. 저 바울이 너무너무 기뻐가지고 도저히 그냥 있을 수 없어서 편지를 씁니다. Và Phaolô rất là vui khi mà nghe cái tin này, thế là ông nhìn không được, ông viết một cái lá thư. 그게 바로 데살로니가 전서. Đó chính là Thessalonica nhất. 그러면 우리는 이때 데살로니가 전서로 이동을 해야 되는 거야. Thì bây giờ chúng ta cũng phải di chuyển sang Thessalonica nhất. 네, 뭐라고 썼는지 봅시다. Mình xem ông Phaolô ông viết cái gì. Thessalonica nhất. 자, 1장 1절 보니까 바울과 실라와 디모데가 다 같이 있어요. Tìm thấy chưa? Ồ, kinh thánh của mọi người chắc không có sách này quá. Có đúng không? Chơi vậy ta? Câu số 1, Phaolô xin văn là Sila đó. Phaolô, Sila và Timôthê cùng nhau gửi cái thư này. 자, 7절 보니까 여러분이 다 모범이다. 이러죠. Câu 7, ở đây Phaolô gọi họ là gương tốt, anh em là gương tốt. 마케도니아와 아가야, 즉 이 유럽 지역에서 소문났다. 이러는 Gương tốt cho hết thảy tín đồ ở xứ Macedoan và xứ Achaia. Đây, khu vực này đây, khu vực phần tròn này đây là xứ Macedoan và xứ Achaia. Có nghĩa là gì? Ở nguyên cái khu vực này là đều nghe cái tin đồn về cái sự tốt lành của hội thánh Thessalonica. 여기 8절 보니까 여러분의 소문이 쫙 퍼졌는데 우리 여러분에 대해서 말할 필요가 없다. 이렇게 나와요. Câu 8 là Phaolô nói vì đạo Chúa không những từ nơi anh em vang ra xứ Macedoan và Achaia thôi đâu, mà đức tin của anh em cũng vang khắp mọi nơi. 말할 필요가 없다는 건 잔소리할 게 없다. 엄청 잘하겠다 이런 뜻이에요. Và ông nói là gì? Đến nỗi chúng tôi không cần phải nói nữa, ý là quá giỏi rồi, gì nữa nói nhanh gì nữa. 이 베트남 교회 여러분들은 정말 최고예요. 이거랑 똑같아요. Giống như kiểu tôi về Hàn Quốc xong tôi biết tôi qua kèm thôi, tôi nghe đồn bên Việt Nam này số 1, không có số 2. Thì trời ông không phải nói gì nữa, nói nhanh gì nữa. 자, 그다음에 2장으로 가봅시다. Rồi mình qua đoạn 2, tại sao tôi nhất đoạn 2? 2장 2절에 보니까 서로 알고 있는 얘기를 해요. Đoạn 2 câu 2 nói là như anh em đã biết. 여러분도 알다시피 우리 빌립보에서 고생했잖아요. Thì chúng tôi đã chịu đau đớn và sỉ nhục tại thành Philip. 그렇지만 우리는 여러분에게 복음을 담대히 전했다. Nhưng mà chúng tôi vẫn rao truyền đạo tin lành của Đức Chúa Trời một cách giản dị. 그다음 9절 보세요. Câu 9. 근데 우리가 여러분에게 복음 전할 때 우리가 스스로 생활비 벌었어요. 알바 해갖고 여러분에게 복음 전했습니다. 이 얘기를. Câu thứ 9 là gì? Ấy là trong khi chúng tôi giảng tin lành cho anh em lại cũng làm việc cả ngày lẫn đêm để cho khỏi lụy đến một người đó. Có nghĩa là họ gọi là cái chi phí của họ để truyền giáo là tự túc thôi. 자비랑 성교했다라는 뜻이죠. Có nghĩa là cái chuyện truyền giáo của Phaolô và các những người được đồng ý với ông là tự túc họ tự lo. 그렇지만 사실 빌립보 교회가 돈 많이 보내줬어요.
Nhưng mà thật ra đó, hội thánh Philip á, gửi cho Phaolô và những người đồng ý với ông rất là nhiều tiền. 루디아 사장님이 돈이 많잖아요. Tại vì sao? Có cái nữ doanh nhân thành đạt Lydia đó, trời ơi, tiền hiếm gì mà gửi cho. 이건 제 생각이에요. Đây là suy nghĩ của tôi thôi. 자, 그다음에 14절 봅시다. Đây là câu 14 à. 14절 보니까 여러분도 고생하지만 유대에 있는 우리 그 하나님의 교회도 동족에게 고난을 많이 받습니다. Dạ, thì Phaolô nói là anh em cũng chịu khổ, nhưng mà những hội thánh của Chúa cũng chịu khổ rất là nhiều bởi người Juda. 이 얘기가 뭐냐, 예루살렘 교회 그 모교회도 역시나 고생하고 있다 이런 뜻이죠. Và điều Phaolô cũng nói ở đây là hội thánh ở Thessalonica cũng chịu khổ, nhưng mà thật ra hội thánh ở Jerusalem cũng vậy, cũng đang chịu khổ như vậy. 그러니까 모든 예수 믿는 사람은 뭐 유대인이나 이방인이나 다 예수 믿으면 고생을 한다. 그냥 우리 고생을 감안하고 살자 이런 뜻이죠. Có nghĩa là gì? Hội thánh của Chúa ở đâu thì cũng có cùng một cái sự khổ nạn như vậy thôi. Cho nên mình nói hội thánh ở Sài Gòn sướng quá, hội thánh của em ở dưới miền Tây cực khổ, có như vậy nhau ở đâu cũng như nhau vậy. 그러니까 서로 알고 있는 얘기를 지금 하고 있기 때문에요. 이런 내용을 모르면 우리는 서신서를 읽어도 잘 모르는 거예요. 우리는 왕따예요. 왕따. Mọi người có thấy là mình không hiểu cái bối cảnh mà mình đọc mấy cái sách tư tính này mình cái đọc lui cho qua coi không có cái giáo lý gì rồi tập trung cho mấy cái giáo lý chứ mình không hiểu là tại sao ông này nói như vậy đúng không? 자, 그 다음에 17절 보면은 바울이 진짜 하고 싶은 얘기를 해요. Rồi từ câu 17 lúc này mới đi vô cái ý mà Phaolô cũng nói thật sự. 우리가 여러분하고 몸이 떨어져 있는데 그 몸이지 마음은 아니다. 마음은 늘 여러분에게 있다 이 얘기예요. Ông nói là dù chúng ta cách vạn dặm tuần dương nhưng mà lòng tôi thì vẫn ở với anh em. 자, 그래서 3장 1절을 넘어가면요. 우리는 아테네에 남아 있을 수밖에 없었다. Thì câu đoạn 3 câu số 1 ông nói là chúng tôi không ở lại Athens được nữa. 그래서 디모데를 일단 여러분에게 보내가지고 사태를 파악했는데 어쩔 수 없이 나는 여러분에게 갈 수 없었다. 이 자세한 얘기를 3장 1절부터 6절까지 하고 있는 거예요. Thì đoạn 3 từ câu 1 đến câu 6 này là cái câu chuyện mà hồi nãy tôi kể cho mọi người lúc mà Phaolô đang ở Athens á, ông đi chạy xuống Athens thì ông mới kêu Timôthê với Sila là lên cho nó tìm hiểu tình hình của ông có quay về được không, nhưng mà rốt cuộc hai người đó tên là không được đó, cho nên là ông mới nói cái chuyện này trong đây, tức là tôi muốn quay về nhưng mà không có được. 그러니까 일단 디모데랑 바울과 시라랑 다 같이 일단 아테네에 왔어요. Dạ, thì tóm lại là lúc đầu á là Sila, Timôthê với Phaolô là cùng về đến Athens. 네, 그 다음에 디모데야 신라야 여기 데살로니가 가가지고 상황이 어떤지 와서 얘기해줘라 이랬어요. Thì sau đó thì Phaolô mới nói là Sila với Timôthê là đi về Thessalonica đó là tìm hiểu tình hình và báo với ông. 네, 그래서 디모데와 신라가 안 되겠습니다 선생님 여기 그냥 계세요. 그리고 다시 간 거죠. Thì Sila với Timôthê mới quay về báo với ông mà không được đâu, Phaolô ở đi đây vậy. 네, Tôi đi vậy thôi. 그리고 그 사이에 바울은 고린도로 왔고 디모데와 신라가 나중에 고린도로 오게 된 거죠. Thì Sila với Timôthê mới quay về Thessalonica, thì trong lúc đó thì Phaolô ở tại Athens mới di chuyển qua Corinto rồi mới đi làm thêm ở nhà của hai vợ chồng đó. Thì sau này thì Sila với Timôthê mới từ Thessalonica đi về Corinto gặp ông. 이 내용이 사도행전하고 데살로니가에 약간씩 이렇게 떨어져 있어가지고 완벽하지가 않은 거예요. 같이 이걸 통합해서 읽으셔야 돼요. Cho nên khi mà mọi người đọc á, mọi người phải đọc cái phần kinh thánh này của công vụ cùng với Thessalonica thì mọi người mới hiểu được. Nếu mọi người đọc riêng ra mọi người sẽ không có hiểu được. 자, 이 내용은 여러분들이 내비게이션에 정리가 잘 돼 있으니까 나중에 내비게이션이랑 같이 읽으시면 도움이 되십니다. Cái quyển sách của mọi người nó có ghi sẵn thứ tự là đọc công vụ từ mấy đến mấy, rồi đọc Thessalonica từ mấy đến mấy là rất cụ thể rồi. Mọi người chỉ về chỉ cần đọc cái tài liệu này và đọc kinh thánh đi theo vậy là được ha. 자, 그래서 이 디모데의 얘기를 듣고 보니까 너무너무 기분이 좋아서 8절 보니까 우리가 이제는 살 것 같다 이렇게 얘기해요. Và câu số 8 3장 8절 đoạn 3 câu 8 Thessalonica nhất vì hiện nay chúng tôi sống là tại anh em đứng vững trong Chúa. Ý mà luôn có nói là tôi nghe anh em ổn định ở trong Chúa, tôi bây giờ tôi cảm thấy thở phào nhẹ nhõm, bây giờ tôi thấy thở được rồi. 네, 얼마나 걱정이 됐으면 야 이제야 살 것 같다 이렇게 얘기했겠냐고. Thấy ông nói là thời gian qua lo lắng cho anh em ăn không ngon ngủ nguyên, giờ nghe tin rồi mới vui vẻ nè.
그리고 나서 그 뒤에 얘기는 뭐 별거 없어요. 여러분 뭐 그리스도인답게 열심히 잘 사세요. 정결하게 사세요. 이런 내용이니까 여러분 얼마든지 읽으시면 돼요. Phần còn lại của Thessalonica nhất thì giống như ba cái thư tín khác, ông sẽ nói về cái việc mà ở cái đốc nhân người cuộc sống như thế nào thì cái đó thì mọi người tự lập ha. 그리고 나서 한동안 있었는데 소문이 또 들리는 거예요. Sau đó thì ông nghe được có tin đồn 데살로니가 교인들이 재림에 너무 관심이 많아요. đó là hội thánh Thessalonica không biết sao mà họ quan tâm đến cái vấn đề sự tái lâm đó. 재림에 관심이 많은 건 좋은데 언제 예수님 재림할지 모르니까 일도 안 하고 돈도 안 벌고 이 집 저 집 다니면서 막 문제를 일으킨다는 거예요. Và họ quan tâm đến sự tái lâm thì tốt, không phải xấu. Nguyên nhân là họ quan tâm đến mức mà họ không ăn không ngủ, họ không đi làm, họ không đi học gì hết, họ ngồi hát họ chờ hoài. 여러분 그러시면 안 돼요. Thì Phaolô mới muốn nói với họ là vậy không được. Ai làm gì vậy? 열심히 일해서 벌어먹고 사세요. Cứ đi làm kiếm tiền, ai đi học thì đi học, ai đi làm thì đi làm đi chứ. 내가 여러분이랑 같이 있을 때 그랬죠. 일하기 싫으면 먹지도 말라. Dạ, khi mà tôi ở với anh em tôi nói rồi, ai mà làm biến thì nghỉ ăn luôn đi. 네, 그러니까 여러분 오늘 주님이 오시더라도 열심히 일하셔야 됩니다. Cho nên là Phaolô mới viết một cái thư tín tới để gửi cho họ để nói là cho dù ngày mai Chúa đến thì hôm nay thì họ phải đi làm. 네, 여러분 안녕히 계세요. Xong rồi ông nói là xin chào. 예, 이렇게 해서 데살로니가 후서를 보냅니다. Và đó là lý do mà Phaolô viết thêm cái thư tín thứ hai là Thessalonica gì. 네, 그리고 났는데 기가 막히고 코가 막히고 너무너무 화가 나는 소문이 들리는 거예요. Tiếp theo đó ông lại nghe một cái tin đồn mà ta nói là 어디서 không 들리냐? thể nào ngồi yên được. 갈라디아 사람들이 배신했다. Đó là ông nghe rằng những người ở hội thánh Galati là phản bội. 갈라디아 사람들이 유대 선생의 꼬임에 빠졌다. Thì theo như cái dùng ngôn ngữ kinh thánh là người Galati bị những cái người giáo sư của Do Thái giáo dụ dỗ. 그 당시에는 사람들이 돌아다니면서 설교를 많이 했어요. Mọi người biết là cái thời này là không có cái mà gọi là một sư quản nhiệm của hội thánh, mà các sứ đồ và những cái người mà dạy dỗ họ sẽ đi gọi là đi vòng vòng như thế này tới mỗi nơi để họ giảng dạy. 그래서 이 예루살렘에서 왔다고 하면서 선생들이 갈라디아에 온 거예요. Cho nên mấy cái ông giáo sư, mấy cái người giảng dạy ở Jerusalem họ bắt đầu mới đi đến Galati. 이 갈라디아에 와가지고 여러분 할례 받으셨나요? 아니요? Thì mấy ông này tới thì bắt đầu mới hỏi: ủa anh em ở đây tin Chúa Giêsu rồi mà làm các kỳ chưa? Họ mới nói là chưa. 아니 할례 받으셔야죠. 할례를 받으셔야 구원을 받아요. Mấy ông này mới nói: không cắt bì sao được cứu? Chị ơi làm xuống cho cắt bì mới được cứu. 아니요 바울 선생님이 할례 안 받아도 된다고 그랬는데요. Thì mấy ông này nó nói: dạ không, ông thầy Phaolô ông nói là không cắt cũng được. 여러분 바울 선생 말 들으면 안 돼요. 바울 선생 가짜예요. 막 자기가 사도라고 부르고 다니죠. 아니 그 거짓말이에요. Thì mấy ông này nói chèm ơi, nghe lời ông Phaolô đó là chết, ông nói giả, ông không phải sứ đồ gì đâu. 그럼 바울은 12사도 출신이 아니잖아요. Tại vì thật sự thì ông Phaolô ông đâu phải xuất thân là 12 sứ đồ đúng không ạ? 이게 그 바울의 치명적인 약점이에요. Đây là cái điểm yếu gọi là chí mạng của Phaolô. 예수 믿는 사람 잡아 죽이겠다고 날뛰던 바보가 있잖아요. Và ông có một cái quá khứ lẫy lừng, đó là bắt đầu hội thánh nữa. 바울 그런 사람이에요. 믿으시면 안 돼요. Cho nên mấy ông này cũng nói chèm ơi, cái ông đó hồi xưa bắt đầu hội thánh bao nhiêu mà mọi người nghe lời ông là chết rồi, ông nói giả. 그럼 어떻게 해요? 그냥 우리 할례 받아야겠는데 그 사람들이 할례를 받은 거예요. Dạ, thế là mấy người Galati cũng nghe thôi, ôi chết rồi, giờ sao giờ thì tụi em phải nhắc là phải nằm xuống sắc. 소식을 듣고 바울이 완전히 이성을 잃고 활활 뛰는 거예요. Dạ, ông Phaolô ông nghe từ phương xa, ông nghe ông nhảy đứng nhảy ngồi, ông máu lên nhạo, tăng huyết áp. 이 멍청한 빌라데 사람들 같은 년. Dạ, ông viết thư ông nói cái đồ người Galati của muội. 내 말이고 누구 말이고 할례 받았다. 그건 완전 복음이 아니야. 그 저주야 저주. Dạ, anh em dám từ bỏ phúc âm, anh em nằm xuống cho người ta cắt anh em là nó đũa xả. 아니 그래 맞아. 나 옛날에 과거 있었어. 그렇지만 나 지금은 주의 사자야. 나 사도야. Sau này ông nói ô đúng rồi, hồi xưa tôi bắt có hội thánh là đúng rồi, nhưng mà bây giờ tôi là đang cắt đàng hoàng sứ đồ của Đức Christ đàng hoàng, chính Đức Christ cho tôi làm sứ đồ đàng hoàng, không phải con người công nhận người đâu. 내가 내 책임에 얘기해볼게. Sao mà đó? 내가 말 시작한 김에 얘기 계속할게. Rồi sẵn nói là nói luôn nè. 그래 나 다메섹에서
예수 믿고 나 예루살렘 안 갔어. Xong rồi ông kể vậy nè, đúng, tôi gặp Chúa ở thành Đa Mách, xong rồi tôi gặp Chúa xong tôi không có đến Jerusalem, 그래 나 그렇게 아라비아로 갔어. mà tôi đi qua đồng vắng Arabi. 내가 예수 믿자마자 아라비아 가서 3년 동안 복음 전하다가 다시 다메섹으로 갔어. Ở lại đó với Chúa, đi từ với Chúa 3 năm, xong rồi tôi mới về Đa Mách. 다메섹에서 내가 그제서야 예수 믿은 지 3년 만에 내가 예루살렘 간 거야. Sau 3 năm đó về Đa Mách rồi tôi mới từ Đa Mách đi về Jerusalem. 예루살렘에 그 유명한 사도들 많다 그래서 그때 갔는데 아무도 못 만났어. Rồi xong ông mới kể rất là kỹ nha, tức là về Jerusalem tôi nghe đồn ở Jerusalem nhiều sứ đồ lắm, ai về tới đâu gặp ai đâu. 베드로주 만나러 가려고 했더니 없어가지고 예수님의 동생 야고보랑 바나바밖에 못 만났어. Dạ, tôi chỉ gặp được, không gặp được Phi-e-rơ, nghe đồn có ông Phi-e-rơ nổi tiếng mà nói gặp được lắm đâu, rốt cuộc gặp được ông Gia-cơ là em Chúa Giêsu với lại ông Ba-na-ba thôi. 그런데 거기가 너무 위험하다고 그래가지고 예수님 동생 야고보가 도망가라고 피신하라 그래서 가이사랴 갔다가 내가 다소로 갔어. 거기서 10년 있었어. Dạ, cho nên là sau đó thì thấy là tình hình nguy hiểm quá. Ông Gia-cơ, ông gọi là mục sư Gia-cơ, ông mới kêu tôi là chạy trốn đi, thì tôi mới trốn vào tới Caesarea. Sau đó thì tôi từ Caesarea tôi mới chạy về Tạc Sơn, tôi ở Tạc Sơn 10 năm. 그러는 사이에 수리 안디옥교회 생겨갖고 내가 수리 안디옥교회 선생 노릇하다가 내가 2,500 갔다 온 거잖아. Dạ, sau đó thì bắt đầu đó là ở tại Tạc Sơn thì Ba-na-ba mới tới mời tôi về làm cùng trang bày với ông ở hội thánh Antioch. 거기까지가 갈라디아서 1장이에요. Thì nhiêu đó là nội dung của Gia-la-ti đoạn 1. 자, 그리고 이제 그리고 나서 2장으로 가면 뭐라 그러냐? 그때 예루살렘 총회가 생겨서 내가 예루살렘 갔다니까. Sau đó ông mới kể là ở Jerusalem có cái hội nghị, tôi mới đi xuống tôi dự hội nghị. 그때 내가 이방인 디돈 데려갔는데 디돈한테 할례 안 시켰어. Thì lúc đó tôi dẫn các anh Tiết, mà Tiết đó là người dân ngoại, mà Tiết cũng chưa có chịu cắt bì, đâu có cắt bì đâu. 그리고 내가 예루살렘의 그 거물급 12 사도에게 내가 복음을 전했어. Xong rồi tôi mới kể lại cái quá trình tôi đi giảng lời Chúa cho dân ngoại cho mấy người sứ đồ ở Jerusalem. 근데 그 전한 복음이 아무 문제 없어가지고 그들이 나한테 뭐 보충 설명해준 거 아무것도 없어. Xong rồi họ mới nói tôi là cái chuyện tôi làm không có vấn đề gì hết, họ đưa cho tôi cái giấy công nhận rồi. 심지어 당신은 이방인의 사도군요. 우리는 유대인의 사도입니다. 서로 교제합시다. 이러면서 알 수 있다니까. Xong rồi họ đã thậm chí là chúng tôi còn bắt tay nhau, họ công nhận là tôi là sứ đồ dân ngoại, còn họ là sứ đồ cho người Do Thái rồi, rõ ràng hết rồi. 그 유명한 대단한 베드로 요한 같은 그 기둥 같은 사도들이 나를 인정해서 나 이런 사람이야. Rồi họ nói trong mà những cái người mà được gọi là cột trụ của hội thánh là Phi-e-rơ, là Gia-cơ, là do mấy người đó đã bắt tay cho tay hữu rồi, đã bắt tay công nhận cho tôi rồi. 그러니까 내가 전한 복음 진짜야 가짜야 똑바로 해. Cho nên là anh em đàng hoàng nha, cái lời tôi nói là thiệt hay là giả. 심지어 베드로가 나한테 욕을 먹은 사건도 있었어. Thậm chí ông kể luôn cái vụ kèn ơi, chửi ông Phi-e-rơ không có dám làm sao chửi ông luôn á. 수리가 안 되게 베드로가 와가지고 사람들하고 밥 먹고 도망갔다니까. Cái vụ mà ông tới ông ngồi ăn với dân ngoại cái ông sợ người ta dòm ngó chị chết trọng, ông đứng dậy bỏ chạy cứ chặn đâu đi. 그래서 내가 많은 사람들 앞에서 대놓고 막 망신을 줬는데도 베드로가 꼼짝 못했어. Và cả hội thánh ngồi đó tôi chỉ thẳng mặt tôi nói luôn không giả. 나 이런 사람이야. Tôi là người như vậy đó. 알았지? 내 말 들어. Biết chưa? Nghe kỹ lời tôi nói chưa? 근데 사실 우리는 율법의 종이 아니야. 우리는 자유자야. Sau đó ông hạ giọng ông bình tĩnh lại, hạ giọng xuống ông nói là chúng ta là người của ân điển, chúng ta không phải là người cái luật pháp nữa đâu. 우리가 율법을 지킨다고 해서 구원받는 게 아니야. 우리는 은혜로 복음으로 구원을 받는 거야. Chúng ta được cứu không phải bởi việc giữ gìn luật pháp, chúng ta được cứu bởi ân điển, bởi việc phúc âm, tin trên phúc âm. 그런데 누가 여러분을 꼬셔가지고 이 멍청한 것들 아이고 열받아. Xong rồi bắt đầu gì? Vậy mà anh em bị người ta dụ dỗ, anh em bị người ta kêu các hành. 아니 다시 한번 내 말 좀 들어봐. 그 자유자의 아들인 이삭도 있고, 종의 아들인 이스마엘이 있잖아. 누가 하나님의 나를 대를 잇냐고 이러면서 또 자유자, 종 이런 걸로 율법과 은혜를 설명합니다. Xong bắt đầu Phaolô mới lấy cái hình ảnh của Isaac và Ismael. Anh em có biết hả? Con của sự tự do là Isaac, con của người nữ tôi gọi là Ismael. Ông là so sánh qua lại Sarah thế này, Aga thế kia, so sánh qua lại cho hiểu. 우리는 은혜로 복음으로 구원을 받는 거지 율법의 행위, 할례, 안식일 뭐 이런 걸로 구원을 받을 수가 없습니다. 여러분 제 말 잘 들으세요. Nó nói đây nghe kỹ tôi nói là chúng ta được cứu là bởi ân điển, bởi đức tin đến phúc âm của Chúa Giêsu, chứ không phải bởi việc làm theo luật pháp.
không phải bởi phép chắc vì, không phải bởi việc giữ ngày sa bát đâu. 할례 받는 걸로 구원을 받는다. 그럼 내가 이곳에 할 필요 없어요. 나 이렇게 왜 맞고 안 가고 이런 일 안 해도 돼요. Nếu mà thật sự mà anh em chắc vì mà anh em được cứu á, thì việc gì tôi chịu khổ tôi đi, tôi chịu đau khổ, tôi chịu từ tội, rồi tôi đi thuyền mà thuyền chìm, tôi đi xe ngã tai nạn tôi giao thông, tôi chi cho cực khổ tôi vậy. 여러분한테 할례 받으라고 꼬신 그 사람들 그거 절대 넘어가시면 안 돼요. 아니 할례가 그렇게 중요해? Anh em đừng có để những người theo chủ nghĩa luật pháp để dụ dỗ anh em. Phép chắc vì quan trọng dữ vậy sao? 할례가 그렇게 중요하면 또 할례하면 그 거시기 다 잘라버리라 그래. 혼자 하라 그래. Hay là chủ nhật một cái hai đầu cốt nếu mà phép chắc vì quan trọng ấy 그러니까 tôi chỉ cần đưa cái bảo là sợ Phaolô ông nói lúc ông nói nếu mà mấy cái việc quan trọng như vậy á, thì đừng cắt cái đầu không cắt hết người trái đi 확인해볼까요? muốn không cắt không 5장 12절. đoạn 5 câu 12 thì đó đoạn 5 câu 12 em bắt lại cô rồi là nó thiệt vậy không em nói có đoạn 5 câu 12 바울이 이런 사람입니다. Phaolô là người như vậy đó ông đóng lên đầu nó nặng vậy đó hay phải cắt có được cắt hết đi đừng cắt miếng 화가 나서 야단 쳤다가 설명했다가 야단 쳤다가 설명했다가 이런 사람이에요. và ông là cái người mà ông nắm đó ông sẽ ông la xong ông giải thích ông la xong ông giải thích 여러분 갈라디아서가 이런지 모르셨죠? hồi trước giờ mọi người đọc Galati mọi người đã có cảm giác được cái cảm xúc này của cậu Phaolô đúng không? 네, 바울이 흥분해서 화나면 무슨 말을 할지 모르는 거예요. mọi người sẽ phải thấy được là ông nắm tới mức ông không biết ông nói gì luôn ông nắm tới mức đó luôn á 그러더니 여러분 할례 중요한 거 아니니까 정신 똑바로 차리세요. 나 좀 괴롭히지 마세요. 나 내 몸에 예수의 흔적 있는 거 알죠? 끝. ông nói là cho nên là làm ơn nghe lời tôi đi chỗ nào phiền tôi nữa tôi mệt đầu mà não gì anh em quá thôi vậy nha bye bye trên người tôi có dấu vết của Đức Christ là biết không ok bye bye hết thư 이렇게 끝나는 게 갈라디아서. dạ không có mấy lá thư nào mà ông kết thúc với ông bắt đầu một ngang chành bằng cái bữa chứ cái thư Galati mấy thư khác là chào hỏi chào thăm chút ve rồi lên 집에 가서 갈라디아서 읽어보세요. chị lại cho mọi người về hay tối nay mọi người đọc thư Galati mọi người ông không có chào hỏi gì nữa 자, 다시 사도행전 18장으로 가봅시다. mình quay lại công vụ 사도행전 18장. đoạn 18 자, 폭동이 또 일어나요. lại có một cái cuộc gọi là bạo động 자, 18장 12절. đoạn 18 câu 12 1년 6개월 동안 사역하고 났는데 갈리오라는 사람이 총독으로 있을 때 폭동이 일어났다고 나오죠. sau dạ sao vậy 누구야? Ông cứ học hết đi. phải hết bài mới cần được còn nếu mà mình mệt thì mình tự ra ngoài mình tự nghĩ ha dạ sau 1 năm 6 tháng ở tại đó thì Galion làm quan trấn thủ xứ Achai và lúc đó có một cái cuộc bạo động nổi lên 자, công vụ đoạn 그래서 18 câu 12 이게 자기네 종교 문제라는 걸 총독이 알고 있는 거예요. thì cái xung đột của Phaolô với những cái người Do Thái lúc đó thì cái ông tổng đốc này không biết được 그래서 이 총독이 15절 봅시다. 14절부터 보면 무슨 뭐 범죄, 흉악한 범죄를 저지른 것도 아니고 사람 죽인 것도 아니고 도둑질한 것도 아닌데 니네 종교 문제인데 니네가 알아서 해. dạ thì cái ông tổng đốc này là người La Mã mà chính quyền La Mã họ nói là ông này không có giết người không có cướp của cũng không có gây náo động xã hội cái gì chỉ là vấn đề về tôn giáo của mấy người thì mấy người tự xử lý đi cái bắt gì mà đưa ra tòa án La Mã này chi đâu có xử được đâu 네. 이런 문제는 굉장히 중립적인 거예요. thì cái vấn đề này là cái ông Galion này ông rất là đúng đắn ông rất là thẳng thắn ông nói thẳng như vậy 그래갖고 17절에 보니까 회당장 그리스보 때 지금은 소스데네로 바뀌어 있네요. 아, 회당장이 매를 맞고 난리가 납니다. tiếp theo là cái câu chuyện chúng bắt xuất theo chủ nhà hội đến đòn 자, 그리고 18절 보니까 고린도를 떠나는데 브리스길라 아굴라 부부를 데리고 떠나요. tiếp theo câu 18 là Phaolô rời khỏi Corinto nhưng mà lúc này ông đem theo hai vợ chồng Corisin và ông Bela đi cùng luôn 자, 그래서 겐드리아에서 머리 깎고 에베소를 가게 됩니다. và mọi người nhìn lên cái màn hình ha đó là họ đi ra là cái bến cảng Senkere xong rồi từ Senkere đi cùng với Berisin và Aquila sang Epheso 네, 그래서 이제 브리스길라 아굴라는 여기 에베소에 남게 하고 바울하고 실라 디모데만
이제 예루살렘으로 돌아와서 선교 여행 보고하고 돌아옵니다. 수리안교. Và sau khi mà đến Ephesos rồi thì Aquila và Perishin ở lại Ephesos, chỉ có Phaolô, Sila và Timôthê cùng nhau quay trở về Jerusalem để báo cáo về chuyến truyền giáo sau đó họ đều thành. 그래서 여기 22절 보니까 바울은 가이사랴에 상륙해서 예루살렘 선교 보고하고 수리안교로 갔다. Ở đây mình thấy là câu 22 đổ bộ tại thành Caesarea rồi lên thành Jerusalem chào mừng hội thánh, xong rồi xuống thành Antioch, về Antioch 2차 선교 끝. Như vậy là chuyến truyền giáo lần thứ 2 kết thúc. 예, 수업도 끝. Lớp học của mình cũng hết. 점심 먹읍시다. Ăn cơm chưa? 네. 자, 수고 많으셨습니다. Cảm ơn mọi người. Mỗi cái bài dạy của các cô là 1,5 tiếng đồng hồ, hết bài mấy cô mới ngừng. Cho nên là cái lớp này họ phải giống những lớp khác, còn mình có thể xin là nghỉ sớm giúp cho giáo sư của chị. Không có được, mấy cô phải xong mấy cô mới nghỉ. Nên là mọi người mệt quá thì mọi người nghỉ trước, mình đi.